Văn minh đó là anh phải biết khen tôi trước, anh khen tôi thích rồi anh nói kia tôi cũng ok, mà cái đó cũng đúng nữa. Nhân quả mà, anh làm như vậy người ta sẽ không thích anh, mà chắc chắn cái con người anh á luôn luôn nhìn thấy cái xấu của người ta thì anh bao giờ học được cái điều mới á. Cái người giỏi á luôn luôn đi gặp người khác là tìm hiểu qua người kia nó có gì hay mình học. Các cô bác anh chị mình đã sẵn sàng chưa ạ? Để buổi chia sẻ hôm nay nhận được nhiều giá trị tuyệt vời, chúng ta cùng hợp tác với ban tổ chức một số lưu ý nho nhỏ như sau ạ. Bật camera trong suốt sự kiện, kiểm soát micro luôn tắt tiếng để tránh gây tiếng ồn. Ngồi ngay ngắn trước màn hình, có bút sổ để ghi dẫn những thông tin quan trọng ạ. Vâng ạ, hôm nay chúng ta sẽ có một chủ đề vô cùng đặc biệt ạ. Và Hương tin các cô bác anh chị ở đây ai cũng rất thích. Thưa các cô bác anh chị, chắc hẳn chúng ta đều nghe câu gieo gió gặp bão, gieo nhân nào gặp quả đó. Quả táo thì đến từ hạt táo. Bạn mong muốn điều gì, hãy gieo đúng điều đó. Nếu bạn mong muốn được nhiều người yêu quý, hãy gieo trồng tình yêu thương, hạt nhỏ sinh trưởng thành cây to. Những gì bạn gieo chắc chắn sẽ gặt những điều tốt đẹp nhật lượn, và những phiền muộn bạn đang gánh đấy đều là nguyên nhân từ những gì mà bạn đã gieo. Vâng ạ, để các cô bác anh chị đã đoán được chủ đề ngày hôm nay rồi phải không ạ? Vâng ạ, và Hương xin bật mí chủ đề hôm nay đó là luật nhân quả và ứng dụng. Và điều tuyệt vời hơn nữa, và chia sẻ được một người thầy rất nhiều năng lượng và nhiệt huyết ạ. Thầy từng là giảng viên của một trường đại học Sài Gòn. Và không mất thêm thời gian của các cô bác anh chị, tôi xin mời cả nhà mình cùng thả thật nhiều trái tim lên màn hình, lên khung chat để chào đón lên đây thầy Nguyễn Đăng Quang ạ. Xin chào tất cả mọi người. Nếu quý anh chị thấy slide và nghe âm thanh thì quý anh chị ghi vào ô chat là ok nhé. Thấy rồi thầy ơi. Dạ nghe ha. Rồi. Dạ. Rồi, rất cảm ơn. Rất cảm ơn. Rất cảm ơn lời giới thiệu của MC thật là tuyệt vời, rất là chuyên nghiệp và tràn đầy năng lượng. Tôi có một cái để mà chia sẻ những suy nghĩ, những cái trải nghiệm của mình, một số chủ đề mà tôi nghĩ là tất cả quý anh chị em cũng sẽ quan tâm. Rồi hôm nay thì chúng ta bắt đầu ha. Rồi đầu tiên thì xin chúc quý anh chị một buổi tối tràn đầy năng lượng và khám phá nhiều điều nhất. Rồi tôi cũng để bắt đầu thì tôi cũng muốn biết quý anh chị đến từ đâu đó. Quý anh chị có thể comment vào ô chat cái nơi mà mình đến ha. Ví dụ như Bình Dương thì ghi Bình Dương, ví dụ vậy đó. Rồi xin mời ạ. Rồi rất cảm ơn quý anh chị tương tác và cảm ơn anh chị đã comment những quả tim thể hiện cái sự quan tâm cũng như sự động viên khích lệ của người trình bày rất nhiều. Rất cảm ơn. Rồi cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Như trong các buổi trước tôi có nói chia sẻ với anh chị đó, trong cái buổi Zoom mình thì mình đã dành thời gian vào đây rồi, thì mình nên đánh thức cái con người mình lên. Cái gì mà sử dụng thường xuyên nó sẽ phát triển mà nó to lên, còn cái gì nó không sử dụng thì nó sẽ teo đi. Quy luật đó, nó cũng là quy luật đó. Thì ra trong lúc mà Zoom thì mình có thể là mình tương tác để mà thể hiện cái suy nghĩ riêng của mình. Lúc đó cái trí tuệ nó đang phát triển mà, đúng sai nó không quan trọng. Đúng sai nó không quan trọng. Rồi rất cảm ơn. Rồi tôi thấy phải nói là toàn quốc luôn, Nam Định rồi Quảng Ngãi rồi Thành phố Hồ Chí Minh rồi Đồng Tháp có hết. Rồi rất cảm ơn quý anh chị. Hiện nay thì không biết bao nhiêu người rồi có trên 150 quý anh chị đã có mặt trong phòng Zoom. Rất cảm ơn. Rồi cảm ơn tất cả các anh chị đã chia sẻ cái nơi của mình đến để tôi biết là hiện nay là tôi đang gặp gỡ giao lưu với rất nhiều quý anh chị ở toàn quốc. Tuy là Covid nó hết rồi nhưng mà nó hết chứ nó cũng đang còn nguy cơ lắm thì nó cũng là rủi ro, nhưng mà đó là cái cơ hội cơ hội chúng ta tiếp tục gặp nhau hàng đêm ở trong cái cộng đồng tham gia này để chúng ta cùng học hỏi, nghiên cứu, giao lưu. Mục đích cuối cùng để mình phát triển bản thân mình làm mới mình làm tươi mới mình về trí tuệ, về thái độ, chẳng qua là để giúp mình tiếp tục
tiến về phía trước. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị. Rồi sau đây thì tôi cũng xin giới thiệu về bản thân của mình. Tôi là tên là Nguyễn Đăng Quang. Quang không phải là Quân á. Quang. Rồi tôi nguyên là giảng viên trường Đại học Sài Gòn, như là MC Thu Hương giới thiệu rất là thành thạo, chuyên nghiệp, đầy đủ. Quê tôi ở An Giang. Nhưng mà tôi sinh trưởng ở Campuchia, hồi xưa tôi không biết tiếng Việt đâu, tôi về tôi phải học là tiếng Việt. Rồi thì cái hình quý anh chị thấy hình con khỉ đó, monkey, tôi là cầm tin là Bính Thân. Con khỉ thì hay tò mò lắm, rồi tìm hiểu này kia nọ. Rồi cái tính cách của tôi là như vậy á, hay tìm hiểu, tò mò lắm. Rồi đây là hình ảnh sinh viên, một sinh viên chuyên ngành công nghệ thông tin, năm khoảng 2004-05 vậy đó. Thì khi tốt nghiệp ra trường, các bạn này hiện nay là cũng là thạc sĩ hết rồi. Sở thích của tôi đó thì từ năm 14-15 tuổi là tôi đọc sách rất là nhiều, đặc biệt là sách nước ngoài luôn á, đọc sách để phát triển bản thân. Rồi gần đây thì tôi chuyên nghiên cứu về digital marketing, vì thời đại mới mà công nghệ 4.0, tôi nghiên cứu sâu về nó cũng gần 10 năm. Tôi biết chơi đàn guitar cũng khá giỏi lắm. Tuy bây giờ là 10 mấy năm nay tôi không chơi nữa. Đặc biệt tôi rất thích nghe nhạc, xem phim, mà nghe nhạc rất nhiều, mà xem phim rất nhiều. Nhưng mà bây giờ tôi ngưng xem phim 5 năm rồi, bây giờ tôi đã tập trung vào cái chuyện khác. Đặc biệt là 25 năm trước là tôi rất thích khiêu vũ và cũng đào tạo khiêu vũ nữa. Rồi ngoài ra tôi hoạt động rèn luyện thân thể rất là nhiều. Từ năm 9 tuổi tôi đã chơi bóng bàn rồi, cho nên là tôi là đội tuyển bóng bàn của thành phố Hồ Chí Minh, của ngành giáo dục. Đồng thời tôi cũng là từng vô địch cầu lông của trường năm 1990-91 vậy đó. Tôi tập võ thuật tôi rất là lâu, lúc khoảng là lớp 9, lớp 10. Nói chung là tôi là rèn luyện thân thể từ hồi rất là trẻ. Tôi là chuyên đào tạo kỹ năng về kỹ năng thuyết trình, kỹ năng thuyết trình, tức là presentation với PowerPoint. Đó là một cái công nghệ rất là cần thiết cho những người nào là muốn đào tạo online hay là offline đó, thì mình cần phải minh họa đó, và là giáo viên rồi vân vân, dành cho team leader, doanh nhân. Hiện nay tôi tập trung cho team leader, doanh nhân. Hồi xưa tôi đào tạo cho giảng viên, giáo viên, cán bộ quản lý. Rồi thì tôi cũng là đối tác đào tạo của tập đoàn Intel Education. Năm 2001 thì tôi lấy xong thạc sĩ, thì tôi cùng với bạn mở một trường IFO School, tức là trường đào tạo ngoại ngữ tin học. Tôi là partner của Microsoft, đào tạo các chứng chỉ của tập đoàn Microsoft. 2008 tôi là giám đốc trung tâm tin học Đại học Tế Hồng Bàng. Ở nơi đây tôi đào tạo cũng vài ngàn sinh viên về công nghệ thông tin. 2 năm qua là tôi là giám đốc kinh doanh của 2 công ty Real Clean và Phước Tính Nest. Tôi là thành viên của Sài Gòn Chapter, hội doanh nghiệp Mỹ BNI tại Việt Nam. Đây là một số hình ảnh tôi sinh hoạt tại hôm nay. Và hiện nay tôi là thành viên câu lạc bộ doanh nhân SIPB của phòng công nghiệp Việt Nam VCCI thành phố Hồ Chí Minh. Còn hiện nay là tôi cũng là thành viên ban đào tạo Phạm Gia Nutrition. Sứ mệnh của tôi đó thì tôi xác nhận là tôi sẽ giúp quý anh chị, rất nhiều người trên mạng internet là tự đánh thức khả năng tiềm ẩn của chính mình. Tức là mỗi người mình rất giỏi á, mình đang tiềm ẩn thôi. Tôi sẽ giúp quý vị tự đánh thức cái đó và phát triển bản thân mình, đặc biệt là rèn luyện kỹ năng công nghiệp 4.0, thích nghi xã hội mới theo hướng trở thành công dân toàn cầu. Đó là người lao động kia mốt. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị đã theo dõi. Tôi đã trình bày xong cái phần của tôi. Rồi, cái chủ đề hôm nay thì tôi xin có cơ hội cùng với quý anh chị tìm hiểu về một cái luật rất là đặc biệt, gọi là luật nhân quả. Như phần giới thiệu của MC Thu Hương rất là hay, rất là hay. Phải nói là MC trong cộng đồng chúng ta ngày càng thật là chuyên nghiệp. Rồi. Nó có một cái quy luật, nó có một quy luật mang tính phải nói là tính quyền năng toàn vũ trụ, đúng không? Nó là cẩm nang vàng đó, cho các thế hệ, làm thay đổi số phận của hàng tỷ người đó. Đó chính là luật nhân quả đó, quý anh chị, đúng không? Thì chúng ta sẽ nghiên cứu nhé, chúng ta cùng nhau nghiên cứu. Rồi, thì quý anh chị cũng đã biết cái chủ đề này trước rồi, nên tôi cũng muốn biết là cái kỳ vọng, cái mong đợi quý anh chị khi tham gia cái chủ đề này là gì ạ? Quý anh chị có thể mình ghi vào chat ạ. Tức là mình lý do gì mình tham dự này, mình có kỳ vọng cái điều gì? Tôi thì về với cách đào tạo chuyên nghiệp, chúng tôi hay muốn tìm hiểu cái này lắm, gọi là expect. Và cái này nó cũng ảnh hưởng đến trong cái quá trình tôi trình bày đó. Tôi sẽ nhìn theo cái yêu cầu của quý anh chị đó.
tôi sẽ mình muốn phát triển thêm hay là mình giới hạn nó cũng là chỗ này. Rất cảm ơn quý anh chị. Cảm ơn Hương là kỳ vọng thay đổi bản thân trở nên tốt hơn với cái chủ đề này. Quý anh chị cũng đang muốn biết mong đợi rằng mà sau khi mình nghe xong mình sẽ thay đổi đó, tìm hiểu về cái công việc mới, tìm hiểu về công việc mới. Có lẽ là anh chị nào đó cũng mới tham gia apply theo công việc này ha. Rồi ok rồi, quý anh chị cứ chia sẻ đi mình bắt đầu coi như mình ở giai đoạn khởi động mình bắt đầu khởi động vô một cái chuyên đề, thì quý anh chị cứ trình bày những gì mình suy nghĩ thôi. Rồi, thay đổi bản thân, học kiến thức mới, rất cảm ơn. Rồi, hiểu đúng về luật nhân quả và cách ứng dụng. Có nghĩa luật nhân quả này có lẽ ai cũng biết từng nghe hết rồi, đúng không? Đúng rồi. Học tập nhiều kiến thức bớt giúp cho mình tốt hơn. Rồi, rất cảm ơn. Rất cảm ơn. Mình không có nhiều thời giờ mà theo dõi hết để quý anh chị có thể là comment. Nhưng mà tôi đã thấy những cái comment, những cái tương tác quý anh chị trên này cũng khích lệ tôi, là tôi hiểu là quý anh chị cũng có thể một số người biết cái chủ đề này rồi, nhưng mà ở góc độ khác, mỗi người mình nhìn góc độ khác, mà hôm nay mình cũng muốn tìm hiểu thêm để mình phát triển bản thân mình hiểu sâu hơn. Rất cảm ơn sự tương tác quý anh chị. Rồi chúng ta tiếp tục ha. Để khi mà thiết kế một cái chương trình này thì tôi cũng muốn biết là cái người mình tham dự, cái người mà tôi muốn chia sẻ, thì tôi tập trung vào cái đối tượng là gì? Đó là huấn luyện viên sức khỏe dinh dưỡng. Đó là những quý anh chị làm một công việc cực kỳ có giá trị cho cộng đồng. Vì quý anh chị phải tự hoàn thiện bản thân mình về nhiều lĩnh vực lắm, về kiến thức sức khỏe dinh dưỡng, mà còn về tâm lý học, về giáo dục học, đúng không? Để mình tiếp cận, rồi nhiều kỹ năng khác nữa. Đó là đối tượng tôi muốn chia sẻ. Cái thứ hai tôi hôm nay tôi cũng muốn chia sẻ đến một cái đối tượng nữa, ta gọi là lifelong learning, tức là trong thời đại hiện nay người ta học người ta không phải là học 4 năm đại học, mấy năm thạc sĩ và mấy năm tiến sĩ là xong, mà là họ là học suốt đời. Học suốt đời thì mới thành công được. Cho nên đó là những người muốn giao lưu, kết nối, học hỏi điều mới, những anh chị mà muốn khám phá điều mới, muốn khám phá những trải nghiệm mới để phát triển bản thân mình. Nếu như vậy thì đó là cái đối tượng tôi chia sẻ. Còn quý anh chị nào không có nhu cầu này thì mình tham gia nó sẽ khó có kết quả. Rồi, xin cảm ơn. Rồi, để thiết kế cái này thì chúng tôi sẽ thiết kế là một cái gọi là learning objective, tức là một cái mục tiêu. Thì sau khi quý anh chị theo dõi cái này khoảng trong vòng 2 tiếng đồng hồ, thì quý anh chị sẽ có một cái nhận thức, được một cái khái niệm về cái ý nghĩa về luật nhân quả trong cuộc sống. Và cái nhận dạng cái nào là luật nhân quả. Và cái thứ hai về cái thái độ đó, tức là mình tràn đầy năng lượng, đúng không? Mình thêm động lực và mình thêm hứng thú để mình tìm hiểu thêm. Sau khi mình biết rồi mình sẽ tìm hiểu thêm nữa. Nếu mà làm được điều này thì đó là mục tiêu của tôi, là muốn quý vị anh chị. Và cuối cùng về skill, tức là kỹ năng sau khi mình nghe mình biết cái đầu rồi, nhưng mà kỹ năng mình sẽ vận dụng, đúng không? Application tức là vận dụng cái luật này nè, để mình làm chủ cuộc sống mình làm cho cái cuộc sống mình tốt hơn, bằng cách là mình sẽ gieo điều tốt. Mình gieo nhiều thứ lắm, trong đó có tình yêu thương, và trước kia mình ít giúp đỡ mọi người thì mình giúp đỡ nhiều hơn. Có nghĩa là nếu mà làm được điều đó thì có nghĩa là đó chính là cái mục đích cuối cùng và cái mục tiêu mà tôi mong đợi, là sau khi kết thúc cái này tôi sẽ giúp quý anh chị làm được điều đó. Rồi, về cái nội dung nghiên cứu thì nó đơn giản, nó gồm 3 phần. Cái thứ nhất là chúng ta sẽ đề cập đến một cái khái niệm, cái luật nhân quả. Cái thứ hai mà tại sao cái luật nhân quả nó lại quan trọng đối với cuộc sống con người. Cái thứ ba, luật nhân quả chúng ta sẽ vận dụng nó như thế nào để cho cuộc sống chúng ta nó sẽ là hạnh phúc hơn và thành công hơn. Đó là nội dung chúng ta cùng nhau nghiên cứu nha. Rồi, bây giờ quý anh chị đã sẵn sàng chưa nếu mà sẵn sàng rồi chúng ta gõ chữ sờ, đúng không? Quý anh chị sẽ gõ chữ sờ để chúng ta bắt đầu nha. Rồi, khởi động, bắt đầu vào. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị đã sẵn sàng tâm thế, sẵn sàng vị trí như là MC nói đó, một cái chỗ tốt nhất. Nếu được thì chúng ta sẽ ghi lại. Chúng ta ghi lại cái điều gì mình ta hay những gì biết rồi thì không sao nhưng mà cái gì mà thấy nó cái gì mới mình ghi vô. Nếu mình ghi rồi 5-10 năm sau mình coi lại nó thấy hay lắm. Đó là trải nghiệm của tôi trên 30 năm dài học. Có nhiều điều tôi học sau này tôi học ở nước ngoài nhiều, các tập đoàn nước ngoài nó đào tạo tôi học cũng điều ghi chép ghê lắm, tôi còn thu âm nữa. Rồi, rất cảm ơn, thấy nhiều quý anh chị đã comment sẵn sàng rồi.
Bây giờ chúng ta bắt đầu nha. Rồi. Bạn có cảm thấy nặng khi mang vác một vật gì đó không? Nếu xét về mặt vật lý thì câu hỏi quá đơn giản để trả lời. Nhưng trên thực tế thì câu trả lời lại rất khác nhau. Tùy thuộc vào việc bạn mang gánh nặng ấy cho ai. Nếu đủ tình yêu thì gánh nặng không hề nặng chút nào. Câu chuyện không nặng đâu ạ. Đi dọc con đường quê, một cô bé có vẻ mệt nhọc với gánh nặng trên lưng. Một người qua đường dừng lại để xem cô bé có cần giúp đỡ gì hay không. Người đó nhìn thấy trên lưng cô bé cõng một cậu bé trai, dường như không nhỏ hơn cô bé là bao. Cõng cậu bé như vậy, cháu không thấy mệt sao? Dạ không nặng đâu ạ, là em cháu mà. Câu chuyện nhỏ này, lần đầu xuất hiện ở Scotland vào năm 1884, trong một cuốn sách có tựa đề, Những dụ ngôn của Chúa Giêsu. Nó xuất hiện trên tạp chí Kiwanis tháng 9 năm 1924, sau đó vào năm 1941, linh mục Edward Flanagan đã phát hiện ra một câu chuyện tương tự với một bức tranh được minh họa trên tạp chí IDEO. Câu chuyện quý anh chị vừa rồi đã vừa nghe xong một cái câu chuyện là rất là đặc biệt, nó có hàng trăm năm rồi, đúng không? Nó liên quan đến cái chủ đề chúng ta hôm nay. Quý anh chị có thể comment vào cái ô chat cái suy nghĩ mình về qua cái câu chuyện này là ý nghĩa nó là điều gì ạ? Quý anh chị có thể comment vào ô chat cái suy nghĩ của mình sau khi mình nghe xong tâm thế đón nhận, gánh nặng tinh thần thì không nặng, tình thân và vân vân, tình yêu thương tấm là vượt khó vân vân. Rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác cái suy nghĩ mình sau khi nghe cái câu chuyện này. Câu chuyện này đã chuyển thành phim rồi á, thành phim mà trên 100 năm rồi và đã có hàng tỷ người đã xem cái phim này rồi. Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Thì tôi sẽ đọc cái thôi chứ không theo mọi người. Tình yêu thương ruột thịt vân vân, tình yêu thương cho đi, tình yêu thương cho đi vân vân. Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác sau khi nghe cái câu chuyện này. Cái ý nghĩa của câu chuyện này là như thế này. Quý anh chị cũng chia sẻ rất là đúng rồi, đúng không? Thì cái ngay đầu câu chuyện người ta nói thế này, nếu mình khi mang vác một vật nặng nếu mà vật lý chắc chắn là nặng rồi, đúng không ạ? Vật lý là chắc chắn nặng rồi, nhưng mà tại sao em bé thì nói là không có nặng đâu, em cháu mà. Hai câu ngắn gọn đó mà nó thành là cuốn sách xuất bản là hàng trăm triệu cuốn và xuất bản thành những bản nhạc hàng trăm triệu người nghe và người ta làm thành phim hàng trăm triệu người xem. Chúng ta thấy là có nghĩa là cái câu nói này nó nổi tiếng mà phải xin phép sử dụng cái câu nói này để cho qua một cuốn sách khác. Quý anh chị biết là hàng trăm năm rồi đó, đúng không? Rồi cái câu chuyện này là từ chỗ là cái tại sao em bé này nói là không nặng, đó là cái kết quả. Nhưng mà thực ra cái nguyên nhân bên trong là quý anh chị nó nói tình yêu thương đúng rồi. Mình làm một cái việc rất là nặng nhưng mà mình nói nó không nặng là phải do cái gì nó lý do cái đó nó mới làm cho ta nói câu đó, đúng không? Như vậy là ta mới suy nghĩ ra đây cũng chính là một cái dạng gọi là luật nhân quả. Cái kết quả nó được nó do một cái nguyên nhân khác nó tác động. Bây giờ chúng ta sẽ đi nghiên cứu sâu hơn về cái khái niệm về nhận diện luật nhân quả. Luật nhân quả là gì? Nhân là nguyên nhân, quả là kết quả từ nguyên nhân. Tiếng Anh phương Tây hay dùng cause and effect, đúng không? Cause and effect. Rồi tại sao nhân quả đó lại là luật? Vì ta nói luật nhân quả mà, tại đó là mối quan hệ giữa nguyên nhân và kết quả. Có nghĩa là nó có rất nhiều sự kiện nó xảy ra. Sự kiện này là nó do của cái sự kiện trước đó. Sự kiện thứ hai là do sự kiện một, rồi sự kiện 3 là do sự kiện 2. Thí dụ như là chúng ta trồng cây tức phải gieo thì nó ra cái cây xong rồi nó ra cái hạt, rồi ta gieo tiếp. Như vậy là cái thằng cuối cùng là do cái thằng trước. Như vậy thì người ta mới định nghĩa là gì?
là sợ muốn là luật á, nhân quả trời luật á, thì nó phải có một cái chuỗi, đúng không, là nguyên nhân phải xảy ra trước cái kết quả, nguyên nhân rồi mới dẫn đến kết quả, cái đó là cái mình phải cái định nghĩa nha. Rồi nguyên nhân nhân quả nó chính là một cái luật. Rồi cái thứ hai, nhân quả đó là luật là lý do gì nữa đó, cái nguyên nhân xảy ra tức là hậu quả xảy ra là phải có nguyên nhân, và trong giữa cái đó không có cái nào khác để mình giải thích hết, không có. Mà nếu mà như vậy á, thì mới gọi là luật được. Rồi lát nữa tôi sẽ nói, chúng ta sẽ đề cập lĩnh vực luật nào, nhân quả nó có nhiều thứ để nói lắm. Rồi luật nhân quả nó sở dĩ gọi là luật á, bởi vì nó có hai cái định đề. Thứ nhất là không có gì tự nhiên sinh ra mà tự nhiên mất đi. Chúng ta nhớ cái này nha, không có cái gì mà nó tự nhiên sinh ra và tự nhiên mất đi, nó phải có một cái gì đó tác động và nó sẽ chuyển hóa theo dòng thời gian. Mọi cái điều mà gây ra xảy ra đó luôn luôn nó để lại cái vết, đúng không, nó để lại cái vết xong rồi tiếp tục nữa. Như vậy thì hai cái định đề này nó quy định nhân quả là một cái luật, đúng không? Có thể là nguyên nhân có thể là bên trong, nguyên nhân có thể là bên ngoài, tùy theo cái sự kiện mà chúng ta nghiên cứu. Rồi thí dụ như dân gian mình nói là không có lửa thì sao có khói, đúng không ạ? Muốn nói là nhân quả mà, mưa thì mát, nắng thì nóng, đúng không? Mà nếu mà một người hay xét đoán người đó không có bạn, cái đó dân gian á, giận khi mất khôn, không? Mất khôn là cái kết quả, một cái nguyên nhân là mình hay giận, mình không làm chủ cảm xúc thì mình sẽ mất khôn, mà mất khôn thì nó tai hại, đại khái như vậy, đúng không? Đây là dân gian. Chúng ta cũng như hồi nãy MC Thu Hương cũng đã nêu những cái câu rất là hay rồi, đúng không? Những cái dân gian á, quý anh chị có thể comment mình lên coi những cái câu nào, những câu nào mà quý anh chị thấy nó đúng là luật nhân quả trong đời sống mình biết, mình có thể ghi lên trên cô chat. Tại mỗi người mình có xem suy nghĩ rất là khác nhau, rất là phong phú, đúng không tôi chỉ sẽ nêu một vài cái thôi. Nó nói không có lửa sao có khói là muốn nói phải có nguyên nhân, phải có lửa để mới có khói chứ. Cái đó là cái đời thường, đúng không? Đời thường. Rồi. Rất cảm ơn quý anh chị. Chúng ta tiếp tục nghiên cứu. Bây giờ tại sao luật nhân quả rất quan trọng, đúng không? Luật nhân quả quan trọng là sao? Bởi vì mình nếu mà càng hiểu rõ cái nguyên nhân á, thì mình sẽ mở rộng được cái tầm kiểm soát. Nếu mình không biết cái nguyên nhân thì mình không có kiểm soát được. Ví dụ như trong cuộc sống của mình biết bệnh tật, đúng không? Mà nếu mình biết cái nhiều nguyên nhân á, thì mình sẽ có một cái giải pháp, nhiều giải pháp để mình làm, để mình khắc phục những cái việc nguyên nhân nó dẫn đến một kết quả xấu, đó là sức khỏe mình nó xấu. Nếu mình càng hiểu nhiều nguyên nhân rồi mà người ta mới thấy rằng là đã có kết quả thì đức nhất phải có nguyên nhân, như nãy nói đó, đúng không? Không có kết quả nào mà không có nguyên nhân hết. Cho nên là người ta, nếu mà người ta thất bại thì người ta đi tìm nguyên nhân, chắc chắn nó phải có lý do nào đó. Nước ở cuối đường ống nó không có, nó phải có nguyên nhân nào đó. Cái vòi nước mình dặn nước nó không ra, đó là kết quả, hậu quả. Vậy nó phải có nguyên nhân nào. Cho nên người ta phải có nhiều cái nguyên nhân ở cái vòi hay là cái chỗ nào đó, thì người ta, nếu mà người ta biết được cái nhiều nguyên nhân thì người ta sẽ sửa chữa máy vi tính, sửa chữa xe ô tô, tất cả mọi thứ rất là dễ dàng. Cho nên luật nhân quả ứng dụng rất nhiều trong đời sống nha, trong công nghiệp, trong cuộc sống tâm linh mình. Ở đây hôm nay tôi sẽ không đề cập đến cái đó, đúng không? Trong vấn đề quan hệ giao tiếp, trong vấn đề kinh doanh, là luật nhân quả rất là quan trọng. Nếu mà chúng ta hiểu nó và chúng ta hiểu nguyên nhân thì người ta lên cả cái dự án luôn. Hiện nay người ta lên cả cái dự án tự động luôn. Nếu nó xảy ra chuyện đó thì nó tự động chạy giải quyết luôn, trí tuệ nhân tạo giải quyết luôn. Nó cũng từ cái chỗ cause effect. Mọi hậu quả xảy ra chắc chắn phải có nguyên nhân. Rồi tại sao luật nhân quả lại quan trọng nữa? Nó quan trọng bởi vì mình có thể ngăn chặn cái biến tố đó để loại trừ điều kiện phát sinh, như tôi mới chia sẻ với anh chị nãy đó, đúng không? Nhân quả này có thể là do con người mình tạo ra, mà có thể là không phải do con người. Lát ta sẽ đề cập có hai loại. Con người có thể tạo ra biến cố bằng cách cung cấp nhiều điều kiện. Cho nên là trong công nghiệp, trong kinh doanh, người ta muốn có một kết quả này thì người ta dự đoán trước các nguyên nhân và người ta điều khiển nguyên nhân nó sẽ ra kết quả như ý muốn. Là bên tất cả sản xuất công nghiệp ta để áp dụng luật nhân quả đó, là vậy. Rồi
ở trong xã hội á, nó có hai thứ luật nhân quả, hai luật đó. Triết học Hy Lạp thời thượng cổ đã phân biệt cái trời đất mình có hai loại vật, sự vật. Một loại là tự nhiên, một loại là của con người tạo ra. Nói lại nha, một loại á, luật tự nhiên, một loại là của con người tạo ra. Rồi luật tự nhiên á thì không ai làm nó hết, mình cũng chưa thấy luôn, nó có sẵn ở trong tự nhiên mà không biết nó từ đâu ra luôn, mà cũng không biết mục đích nó là gì cả. Nhưng mà nếu ai mà tìm ra nó thì người ta gọi là anh này phát minh. Tức là cái này á, nó đã có rồi, có ngàn đời rồi, lâu lắm rồi, mà hiện nay còn rất nhiều người ta chưa biết đó. Có rất nhiều người, có nhiều điều ngay cả trong con người mình, trong cơ thể mình và trong tư duy mình có nhiều việc chưa khám phá ra. Chưa khám phá ra không có nghĩa là nó không có, tại mình chưa khám phá thôi, tức là nó có sẵn rồi, đúng không? Nhưng mà nếu mà ai khám phá ra thì gọi là người này phát minh. Thí dụ chúng ta nghe này ha, chúng ta Archimedes phát minh ra luật nước á, ông này phát minh ra mới chế được chiếc tàu. Làm sao cho chiếc tàu nó nổi lên là ông Archimedes. Còn làm sao mà tính luật hấp dẫn, đúng không? Phóng tàu vũ trụ vân vân là nhờ ông Newton phát minh ra định luật vật hấp dẫn. Từ đó nó xuất hiện ra thêm cái luật hấp dẫn như mà tôi đã trình bày vào tháng trước, đúng không nào? Rồi mọi vật đi cầu xoay thế nào nó có luật hết trơn á. Rồi ông Archimedes á, ông tìm ra định luật Archimedes, đúng không? Rồi ông Ohm á, ông tìm ra định luật Ohm là trong dòng điện á. Như vậy là tất cả những ông này là tìm ra, nhưng mà cái định luật này có sẵn không? Có, nó có sẵn trong tự nhiên rồi, bây giờ mới tìm ra, cho nên ta gọi là phát minh. Như vậy thì cái luật thì nó có luật tự nhiên và luật do con người. Chúng ta mới vừa đề cập xong cái luật tự nhiên, bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu thêm một cái quy luật nữa, cũng dạng luật nhân quả, đó chính là luật nhân vi. Luật này là do con người làm ra, tạo ra, do con người mình gây ra, nó không có sẵn trong tự nhiên, nó có mục đích cụ thể và nó có một ý định nào đó, một hy vọng nào đó, đúng không? Mà nếu là vật chất á, hay là một cái sự kiện gì mà tìm ra thì người ta gọi là người này người sáng chế. Sáng chế, đúng không? Rồi chúng ta đang đề cập tới hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào cái loại luật nhân vi. Luật nhân vi. Rồi cho nên là hiện nay là rất nhiều người, tôi chú ý kể cả phóng viên đó, khi đăng bài lên trên YouTube hay đăng bài trên mạng xã hội hay nhầm lẫn dùng thuật ngữ này lắm. Cái ông này mới phát minh ra cái gì đó, phát minh ra cái xe ô tô điện. Không đúng. Quý anh chị thấy không, cái bánh xe này trong tự nhiên có hay không? Bánh xe này trong tự nhiên đâu có đâu. Trong tự nhiên đâu có bánh xe. Mà trong tự nhiên có cái bàn không? Không. Trong tự nhiên có cây viết không? Trong tự nhiên có viên thuốc không? Tất cả cái này trong tự nhiên không có, mà là do con người tạo ra, cho nên cái này không phải là phát minh. Cái ông nhà bác học nào tìm ra công thức sản xuất cái gì đó mà làm cho người ta giảm béo phì hay làm cho người ta sức khỏe tốt hơn thì phóng viên hay nói nhà bác học này phát minh ra, sai, không có đúng, mà phải nói là sáng chế. Vậy thì sáng chế nó có đặc điểm gì nè? Nó tạo ra sự kiện, sản phẩm ở trong tự nhiên không có, nó không tồn tại nha, mà nó phải nhờ quá trình nè, phải có đầu tư tiền nè, phải có con người nghiên cứu nè, nó phải mới ra được cái đó. Cho nên sáng chế là có thể đăng ký bản quyền thương mại và người ta có thể mua và bán, được gọi là patent sáng chế. Thì đó là cái luật trong tự nhiên. Rồi như vậy thì cái nhân quả trong cái thế giới tự nhiên rất là dễ nhận ra, tại nó chịu sự chi phối của quy luật vật lý. Ví dụ vật rơi thì từ trên trời đi xuống, chứ rơi từ dưới đi lên được, đúng không nè? Nước chảy nước chảy từ trên xuống dưới. Nước chảy thì đá mòn, chắc chắn luôn. Máu chảy về tim, đúng không ạ? Máu chảy về tim. Rồi cái năng lượng ngập vào cơ thể mình nếu mà nó lớn hơn cái năng lượng ra đó thì mình sẽ sinh ra cái béo phì, đúng không? Như vậy là vận động kém nữa, sinh béo phì. Đó, cái đó là người ta tìm ra, đúng không? Người ta tìm ra. Nhưng mà cái đó không phải là phát minh, sáng chế rồi ha. Rồi nhân quả ở trong thế giới tự nhiên nó thuận theo luật sinh tồn. Rồi chúng ta thấy đó là ở vùng đất này, vùng đất nọ, có loại cây này, có loại cây nọ, có con vật này, có con vật nọ, kể cả con người chúng ta. Nếu mà những người sống ở vùng biển thì nó thế nào? Ta có một cái ta sống theo quy luật sinh tồn. Chúng ta cũng làm sinh vật mà. Chúng ta thấy cá không? Quy luật này là quy luật gì? Quy luật này là cá lớn nuốt cá bé, đúng không nào?
ở dọc bờ biển gần bờ sông mà nó có những cái loại phù du á, cái con đó là thức ăn cho những cái con cá lớn hơn. Mà nếu mà chúng ta tiêu diệt cái con cá nhỏ đó, ta săn hốt hết thì mấy con cá trung bình chết hết. Cho nên nếu mà ta hủy, chúng ta đã có một thời gian chúng ta định lắp cái gọi là gì ta, ở miền Tây gọi là gì, tôi quên rồi, đại khái là cái vùng trũng á, dùng mà Đồng Tháp á, cái vùng mà gọi là mình có cái hệ sinh thái là nó bị ngập á, hệ sinh thái ngập á. Cách đây 30 năm mà chúng ta có một dự án là lắp, kiếm là sao đất đổ lắp, mà thế giới nghiên cứu xong mình lắp là anh chết. Cái vùng đó đó nó có hàng ngàn cái loại sống, nó đang sống đó, mà phải lợ vậy đó, nó sống đó. Cứ đến mùa nó ngập lên, cái mùa rút xuống, mùa ngập lên rút xuống. Nhưng mà sắp tới nó sẽ đảo lộn, tại vì ở Trung Quốc xây dựng mấy chục đập thủy điện kia đang chặn nước, trên dưới này bây giờ chúng ta thiếu nước, đã bắt đầu hệ sinh thái mất cân bằng rồi đó. Chúng ta bắt đầu mất rất nhiều con loại con cá, động vật, thực vật, thì nhiều con khác nó sẽ chết. Cái hình này nói về cân bằng hệ sinh thái đó, quý anh chị, đúng không? Con cá lớn ăn con cá nhỏ, rồi con cá lớn ăn cá trung bình, đại khái là như vậy. Cái đó là quy luật nhân quả trong thế giới tự nhiên. Nó sinh ra để nó làm cái thức ăn cho cái con khác, hoặc là chúng ta bắt rắn. Có một thời gian này bắt rắn quá trời luôn. Ở Trung Quốc nó có như này nè, người bắt chim, nhà bắt chim, đó là năm 1960 mấy á. Cuối cùng Trung Quốc mất là 100 triệu tấn lương thực. Tại sao vậy? Nó kỳ lạ quá. Nhà bắt chim, người bắt chim, mà tự nhiên là mất lương thực, là tại vì con chim nó ăn sâu. Mà mấy ông thành tích là tiêu diệt là 100 tỷ con chim. Tiêu diệt là 100 tỷ toàn Trung Quốc. Và kết quả là sâu nó phát triển quá trời luôn, là mất cân bằng hệ sinh thái. Quý vị theo nhân quả trong thế giới tự nhiên nó quan trọng như vậy. Lát chúng ta sẽ nghiên cứu, nó ảnh hưởng đến cả con người chúng ta nữa. Lát chúng ta đề cập tới nhân quả trong cái tư duy mình, trong cái con người mình nữa, đúng không? Cho nên là bấy lâu nay chúng ta hay là tàn phá cân bằng sinh thái. Chúng ta đốn rừng đi thì vô tình chúng ta đuổi hết mấy con vật. Hiện nay là nhiều con vật nó không còn sống nữa. Hồi xưa nó có rừng nó sống, bây giờ phá nhà nó rồi. Mình đốn rừng là mình phá nhà, nó không còn nhà ở nữa. Cuối cùng nó ra voi, nó dập người ta chết, tại nó không có chỗ ăn nữa. Ở bên Úc á, thì nó còn kangaroo. Nó ở Philippines nó có vụ một con mèo, nó vụ con mèo. Chuột nhiều quá, mấy ổng bắt 1.000 con mèo ở nơi khác, ông thả xuống. Sau 10 năm bây giờ con mèo nó lên tới 100.000 con. Bây giờ con mèo nó quá nhiều. Con mèo nó quá nhiều, nó không có cái bây giờ sinh sôi nhiều quá. Giống như Úc bây giờ cái con thỏ quá nhiều, bây giờ mấy trăm triệu con thỏ, vì phải bắn thỏ nó nhiều hơn người nữa. Đó, quý anh chị theo rồi hệ sinh thái tự nhiên nó không có nữa. Rừng châu Phi, rừng đó, con vật này ăn con vật kia, nếu mình giết cái loại con vật nào đó, mình tiêu diệt nó, thì nó mất cái nguồn thức ăn của con vật khác. Như vậy thì hệ sinh thái tự nhiên nó cũng chính là luật nhân quả trong tự nhiên. Mình hiểu được cái quy luật này, mình điều khiển nó, thì mình sẽ có cuộc sống ấm no hạnh phúc ở bình diện quốc gia, mà ở cả gia đình mình nữa, mà ở cả cái cộng đồng mình nữa. Luôn luôn có người này người nọ, đúng không? Phải có ngón tay, ngón ngắn dài, và tự nhiên ta diệt hết cái ra thì cái kia nó mất cân đối. Nếu mà tất cả mọi người chỉ có một người tập trung có một loại người thôi là thế giới này buồn lắm. Phải có một con người này, con người nọ. Đó là quy luật. Đó là quy luật tự nhiên của trời đất. Rồi nhân quả trong thế giới tự nhiên còn nữa, nó là diễn tiến tất cả coi như là tự nhiên rồi, đúng không? Mọi vật nó sinh tồn, nó tồn tại, đúng không? Nó tạo ra rồi nó lại tác động cái khác, vân vân. Cái đó là chúng ta phải hiểu. Nếu chúng ta không có kiến thức này thì chúng ta sẽ tàn phá môi trường sinh thái nơi chúng ta ở, cái cộng đồng chúng ta sống. Chúng ta làm rối loạn hết thì nó mất cái hệ sinh thái đó, và luật nhân quả nó sẽ xảy ra, cuối cùng chúng ta sẽ trả giá. Hôm nay tôi sẽ không đề cập đến vấn đề nhân quả về đời người. Nhân quả đời người đó, hồi nãy MC có nói đó, quả báo nhãn tiền đó, vân vân. Mọi người hay nghe nè, đúng không mà? Thì bên Phật giáo nó có một cái nó có một lý thuyết rất là rõ về vấn đề là quả báo nhãn tiền. Ta gọi là quả báo đó. Hôm nay chúng ta sẽ không bàn này là cãi lộn ghê lắm. Mấy trăm năm là ta tranh, cho nên chúng ta sẽ không bàn về mặt tâm linh, đúng không?
vì có người tin người không tin là đủ thứ hết. Nhưng mà cuộc sống tôi đã chứng minh có cái này rồi, nhưng mà hôm nay tôi không tiện trình bày vì không đủ thời giờ. Rồi nó có một cái hình ảnh này nè, quý anh chị xem thử nha. Quý anh chị xem là cái con gà quả trứng cái nào có trước Một câu hỏi này nó dễ đó mà cãi lộn hàng trăm năm luôn á. Cãi lộn hoài luôn rồi cuối cùng thôi không cãi lộn nữa, thôi thì nó dẫn đến một cái vấn đề khác, cho nên hôm nay tôi cũng không giải quyết luôn. Tôi chỉ đặt vấn đề cho quý anh chị xem thử, con gà và quả trứng thì cái nào có trước nếu theo quy luật nhân quả, đúng không? Rồi chúng ta chỉ đặt cái vì cái này người ta bàn như tính mạng rồi. Có người nói là quả trứng có trước, nhưng mà muốn có quả trứng phải có con gà, đúng không? Muốn có quả trứng thì phải có con gà đẻ ra, mà nếu muốn con gà thì phải có quả trứng. Thế là cãi lộn qua lại hoài ra. Thôi hôm nay tôi chỉ đặt vấn đề thôi, một câu hỏi lý thú để mà chúng ta suy nghĩ, đúng không? Suy ngẫm nó đi. Nó có nhiều vấn đề chúng ta chưa giải quyết lắm. Cái này nó có giải quyết rồi đó, nhưng mà tôi không trình bày ở trong cái chủ đề hôm nay vì nó sẽ gây tranh cãi lắm. Gây tranh cãi lắm. Rồi chúng ta qua khác, xin mời mọi người xem cái câu chuyện nữa ha. Chiếc máy bơm. Một người đàn ông bị lạc giữa sa mạc. Anh ta mệt lả và khát khô, môi thì sưng tấy, sẵn sàng đánh đổi bất kỳ cái gì chỉ để lấy một ngụm nước mát. Đi mãi, đến khi đôi chân của anh đã sưng lên nhức nhối, thì anh thấy một căn lều cũ, rách nát và không cửa sổ. Anh nhìn quanh căn lều, và bất ngờ thấy ở một góc tối, có một cái máy bơm nước cũ và rỉ sét. Trong bóng tối bỗng thấy tia hy vọng, anh vui mừng reo lên, và vội vã bước tới bên cạnh cái máy bơm nước, vịn chặt vào tay cầm, ra sức bơm liên tục. Nhưng không có một giọt nước nào chảy ra cả. Thất vọng, anh ngồi bệt xuống đất, và nhìn xung quanh. Lúc này, anh mới phát hiện, có một cái bình nhỏ trong góc. Anh bèn cầm chiếc bình lên, phủi sạch bụi cát trên bình. Sau đó, anh thấy được dòng chữ nguệch ngoạc, viết bằng cách lấy viên đá cào lên trên bình. Hãy đổ hết nước trong bình này vào cái máy bơm, và trước khi đi, hãy nhớ đổ nước đầy lại vào chiếc bình này. Anh ấy mở nắp bình ra, và đúng thật, trong bình đầy nước mát. Lúc này, anh ấy bỗng lưỡng lự. Nếu uống ngay chỗ nước trong bình, chắc chắn anh ấy thỏa mãn cơn khát đến cháy cổ và có thể sống sót. Nhưng nếu đổ hết nước vào cái bơm cũ rỉ sét, có thể nó sẽ bơm được rất nhiều nước trong lành từ sâu trong lòng đất. Anh ấy lưỡng lự và cân nhắc cả hai sự lựa chọn, nên mạo hiểm rót nước vào máy bơm để có nguồn nước trong lành, hay uống nước trong cái bình cũ, và coi như không đọc được lời chỉ dẫn. Dù sao, lời chỉ dẫn không biết đã viết bao lâu rồi, và có còn chính xác nữa không? Nhưng rồi cuối cùng, anh ấy quyết định rót hết nước vào cái máy bơm. Rồi anh tiếp tục nhấn mạnh cái cần của máy bơm, một lần, hai lần, chẳng có gì xảy ra cả. Tuy hoảng hốt, nhưng nếu dừng lại, anh sẽ không còn một nguồn hy vọng nào nữa. Vì vậy, anh ấy kiên trì bơm lên xuống, lần nữa, một lần nữa. Và tuyệt vời làm sao, một dòng nước mát và trong lành bắt đầu chảy ra từ cái máy bơm cũ kỹ. Anh vội vã hứng nước vào bình và uống. Sau đó, anh hứng lại nước vào chiếc bình cũ, dành cho người nào đó có thể không may mắn bị lạc đường như anh và sẽ đến đây. Sau đó anh cẩn thận đậy nắp bình, rồi viết thêm một câu dưới dòng chữ có sẵn trên bình. Hãy làm theo chỉ dẫn trên bình. Bạn phải cho, trước khi bạn có thể nhận. Quý anh chị vừa nghe xong một cái câu chuyện qua đoạn clip tôi vừa thực hiện. Xin mời quý anh chị ghi cái cảm nhận của mình sau khi mình nghe cái câu chuyện này là gì ạ? Xin mời quý anh chị ạ. Sau khi nghe xong cái câu chuyện chiếc máy bơm, quý anh chị nghĩ nó là cái câu chuyện này nó nói lên điều gì ạ? Cho đi là còn mãi, dạ cho đi trước nhận lại sau. Mình mong được gì? Vâng, quy luật cho đi sẽ nhận lại. Rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Từ cái câu chuyện đó là nó gợi ý cho ta một cái ý nghĩa trong cái cuộc sống, đúng không ạ?
như cái kết luận ở trong cái câu chuyện đó. Cho đi xin nhận lại. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị đã động não, đã tương tác. Tôi cũng xin chia sẻ thêm về cái ý nghĩa của cái câu chuyện này. Đúng như quý anh chị đã nói đó, cái này nó nói về cho đi. Mình muốn nhận mình phải cho đi trước. Trong cuộc sống chúng ta cái này cũng quan trọng lắm. Rồi, cho và nhận nó là luật nhân quả luôn. Ta kết luận đầu tiên á, kết luận đầu tiên cho và nhận, cái này gọi là give again đó. Rồi, mình đừng có khóc những việc đã qua nữa, hãy cười mọi việc đang phía trước. Ý nghĩa cho đó đấy. Tại vì khi mà mình mất cái này mình sẽ được cái khác. Tại vì trước đó có thể mình đã cho rồi, mình sẽ nhận. Nên đừng liên tiếc quá khứ nữa. Quá khứ mình không có lấy lại được. Mình hãy hướng về cái việc đang phía trước á, mà mình chưa biết á. Cái ý nghĩa thứ nhất rồi. Ý nghĩa nhất trong cuộc đời. Ý nghĩa thứ hai á, khi một cánh cửa đóng lại đó thì sẽ có một cái cửa khác mở ra. Cái câu chuyện này nó cũng rất là hay cho đó. Anh này anh đi cuối cùng phải không? Anh tìm được cái máy bơm, đúng không? Anh khát nước, nhưng mà cuối cùng nó mở ra cho anh một cái cơ hội, anh giải quyết cái đó, đúng không? Thành ra trong điều mình đang cần làm hiện giờ á, trong cuộc sống mình á, khi mình thất bại á, mình đứng trước cái cửa đó hoài, mình chờ nó mở, nó đã đóng rồi, mở gì nữa, đúng không? Mình phải đi tìm cái cửa mới. Chắc chắn nó có cánh cửa, tức là nó có một cái cơ hội nào đó nó ở phía trước mình đó, mà mình lại không đi. Quý chị có công nhận trong cuộc sống mình gặp cái này không? Có nhiều người cứ liên tiếp quá khứ, mất rất nhiều tiền rồi, cái ngồi than hoài cũng không làm được, mất tiền cũng đâu lấy lại được. Hay là mình bị một cái gì đó mất mát rồi thì nó qua rồi. Do của mình mà mình thất bại trong thi cử, mình rớt rồi thôi. Bây giờ phải học lại chứ, đúng không mình làm tuột mất một cái cơ hội nào đó, lỡ mất thì thôi, còn cơ hội mới nữa đó. Ý nghĩa câu chuyện này chỗ này, ý nghĩa câu chuyện chỗ này. Rồi cái tiếp, đừng có chờ đợi những gì mình muốn mà hãy đi tìm. Cái này có, mọi người hay chờ. Tôi nói cái này là qua một thời gian tôi sinh hoạt ở tại cái cộng đồng của chúng ta, tôi cũng gặp nhiều quý anh chị, mà tôi cũng làm cái ngành MLM này cũng 10 năm. Thì người ta hay nói nè, khi làm cái ngành đó là người ta đi tìm những con ếch trong bộ bài á, 4 ếch là ngon lắm. Còn ở trong cộng đồng chúng ta hay gọi là viên kim cương đó. Chúng ta hay đi tìm những viên kim cương, nhưng mà thực ra chúng ta quên mất mình phải là viên kim cương. Mình chưa là viên kim cương thì làm sao mình gặp viên kim cương được? Mình không phải là người xuất sắc, sao mình đi gặp người xuất sắc được? Mình phải là người giỏi, mình đi gặp người giỏi được. Mình đừng có chờ đợi những gì mình muốn, mà phải đi tìm đó. Mà đôi khi chúng ta không đi tìm, chúng ta thụ động ngồi chờ cơ hội đó đến. Cái đó nó ý nghĩa câu chuyện là như vậy. Anh này cũng phải chạy dữ lắm. Anh trong sa mạc anh có thể chết, nếu anh từ bỏ thì anh sẽ chết, nhưng anh đi riết cuối cùng anh tìm được cái lều. Nếu anh không đi tìm thì anh sẽ không bao giờ tìm thấy chúng được, đúng không ạ? Rồi đó là cái điều mà tôi muốn chia sẻ ý nghĩa câu chuyện thêm. Rồi cái cốt lõi của luật nhân quả về phương diện tự nhiên á, đúng không? Gieo gì thì gặt đó, đúng không? Có gieo thì sẽ gặt, đúng không nào? Đó, cốt lõi hơn hôm nay ta sẽ nói về cái này. Rồi về phương diện này á, luật hấp dẫn nhân quả nó giống nhau á, gieo gì gặt đó đó. Rồi rõ ràng rồi, ta không thể gieo hạt bắp mà ta lại gặt cây lúa được chứ, hạt lúa được chứ, không bao giờ, đúng không ạ? Cái này do mình mà, cái này gọi là nhân vi đó. Rồi mà nó cũng phù hợp được tự nhiên nữa. Hạt bắp lên cây bắp, hạt lúa lên cây lúa, không thể gieo cái này ra cái khác. Ta không thể lấy hạt chanh ta gieo ta lại thu hoạch cái táo được đấy. Cho nên là gọi là gieo gì gặt đó đó. Tôi gọi là gì, gieo cái gì thì gặp cái đó.
Mình là người thờ ơ thì mình sẽ gặp người thờ ơ thôi, kết quả là thôi. Rồi bây giờ xin hỏi quý anh chị nè, bây giờ nó có 2 hạt giống nè, một hạt tốt bằng một hạt rất là tốt. Bây giờ hạt nào sẽ mọc? Hạt thứ nhất hay hạt thứ hai quý anh chị? Quý anh chị comment dùm có 2 hạt, một hạt A, một hạt B cho dễ hiểu đi hỏi hạt nào sẽ mọc quý anh chị cứ tương tác thử giờ có 2 hạt vậy đó, cái hạt nào sẽ mọc rồi hạt tốt, cả hai. Rồi hạt tốt mọc trước, rồi cả hai. Rất cảm ơn quý anh chị tương tác cực kỳ lý thú và hay, đúng không? Một cái câu hỏi này nó kinh điển rồi đó, trong đào tạo mà tạo động lực 7 năm trước tôi đã từng nêu cái hỏi này cho hàng trăm người. Rất cảm ơn quý anh chị Rồi cái hạt mà mọc là cái hạt mà đem gieo xuống còn cầm trên tay hoài là không có hạt nào mọc hết. Ý nghĩa của cái câu chuyện này là cái hỏi là gì? Nhiều người nói muốn lắm nhưng mà không có làm. Hạt tốt hay hạt rất tốt vậy nữa mà cứ cầm trên tay hoài cũng đâu có mọc. Hạt nào mà gieo xuống thì hạt đó mà mọc. Cái vấn đề chỗ nãy mình nói đó, có gieo thì mới gặt, là chỗ này nè, gieo thì mới gặt. Nhưng mà có 2 hạt đều tốt, cầm trên tay hoài. Chúng ta có rất nhiều sức lực, có nhiều ý tưởng hay, mà ý tưởng vẫn là ý tưởng, không có làm. Tôi sẽ đi gặp anh A, anh B, mà tôi mà chưa bao giờ thấy làm hết. Chờ từ tuần này sang tuần nọ, từ tháng này sang tháng nọ. Mình ngồi chờ một cái điều kiện gì đó thuận lợi, tốt đẹp rồi, có kiến thức rồi thì mới làm. Có nhiều tiền rồi mới làm. Có kinh nghiệm rồi mới làm. Tức là ít kinh nghiệm không dám làm. Hành động là có kết quả. Hành động có thể thất bại nhưng có thể thành công, gì không làm. Sợ, đúng không? Tôi sẽ có một chủ đề rất là hay cái này về tư duy đột phá vào tháng 4 nó sẽ rất rõ. Cái nỗi sợ hãi của con người là mình không dám gieo hạt. Mà mình không gieo thì sao nó mọc? Đây, cái suy ngẫm này nó rất hay chỗ đó, đúng không? Cho nên là phải gieo. Cốt lõi rồi, chỗ này ta kết luận lại. Không biết có bao nhiêu hạt, nhưng mà những hạt ý tưởng hay trong đầu hoài mà không chịu làm thì cũng không có kết quả đâu. Đó là cái đó. Rồi chúng ta hay thường nghe, đúng không? Mình thường nghe cái gì có gieo thì mới gặt đó, có tìm thì mới thấy, có làm thì mới có kết quả, có đi thì mới đến. Muốn trúng số mà hỏi có mua không? Không, chưa mua số, vậy sao trúng được? Đúng không? Quý vị đồng ý không đồng ý những điều tôi nêu không? Đồng ý mình ghi ok dùm đúng không Cuộc đời mình nói vậy đó. Có người muốn trúng số nhưng mà không mua vé số. Nói dữ lắm nhưng mà không đi. Cái chân không chịu đặt xuống đi. Ta nói đường dài vạn dặm bằng bước chân đầu tiên, mà bước chân đầu tiên không đặt. Công nghệ 4.0 hay lắm nhưng mà không học. Để khi nào tôi có điều kiện tôi sẽ học, còn lâu lắm. Mình nói ngày mai không mưa, ngày mai nó mưa hơi lớn hơn đó. Nói ngày mai là trời sẽ tạnh, nhưng mà ngày mai nó mưa lớn hơn sao? Chúng ta cứ chờ. Không chịu đi tìm mà đòi thấy, không gieo mà đòi gặt, đúng không? Không chịu làm mà đòi có kết quả. Đây là không phải là của riêng ai đâu. Đây là cái tư duy bình thường của người bình thường. Mà những người bình thường đây là những người nghèo. Tại người nghèo ít có chịu hành động lắm. Có nhiều người nói hay vô cùng luôn, không làm gì hết. Tôi kể cho quý anh chị, con người tôi có một bạn đã 10 năm rồi đó. Ông nghiên cứu bây giờ là 50 mấy công ty rồi đó. Chưa công ty nào ông tham gia đó. Mỗi năm ông nghiên cứu một hai công ty rồi đó. Tới giờ 10 năm nghiên cứu 50 mấy công ty. Mà cuối cùng hỏi sao? Không công ty nào ông tham gia hết. Để tiếp tục nghiên cứu một công ty thứ 51. Bữa nay ông bắt đầu 60 tuổi rồi. Sau 20 năm, từ lúc 40 tuổi giờ ông nghiên cứu 20 năm rồi, ông không làm gì hết. Rất nhiều công ty ra cấp, nó vô đó sợ lừa đảo, sợ mất tiền. Ông sợ đúng 20 năm rồi đó. Chuyện có thật luôn á, tôi nói thiệt quý chị, chuyện có thật luôn, chứ không phải là tôi bị đặt đâu. Anh em bạn này lâu lâu anh hiện lên Zalo cái tôi hỏi anh thôi, lúc này anh sao anh? Tôi thấy nó có nhiều cơ hội lắm đấy. Để cơ hội nào với anh? Để em nghiên cứu. Để nghiên cứu khoảng năm rồi sẽ trả lời anh. Ông nghiên cứu tiếp. Tôi gặp ông cách đây 20 năm rồi, bây giờ ông đang nghiên cứu tiếp, tức là khoảng năm 2010 2000 lẻ mấy rồi.
Rồi cái điều mà chúng ta mới chia sẻ về Sâm, cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Gieo gì thì gặt đó, đúng không? Mà cái cốt lõi của luật nhân quả, bây giờ một ca sĩ mà muốn nó trở thành ca sĩ á, là khổ lắm. Tôi cũng xin tiết lộ luôn, gia đình tôi là nghệ sĩ á, mà nghệ sĩ Cải Lương Bạch Tuyết á, là em của tôi đấy. Năm 1971-72 khi tôi từ Campuchia ở về Việt Nam á, thì tôi tạm lánh nạn á, thì tôi ở đó trong vòng 2 năm. Rồi tôi theo đoàn hát á, tôi theo đoàn hát của Dạ Lý Hương á, Kim Cương gì đó, tôi rành hết, Ngọc Giàu, tôi rành hết người đó. Thì tôi thấy họ tập khổ lắm quý anh chị ơi. Họ lên họ diễn á, chứ họ một tuần lễ họ tập rất là khổ. Mặc coi giờ xin đồ lỗi nha, mặc quần đùi không á, mặc đồ giống như đồ bộ vậy đó, lên tập hát hò. Rồi mấy người mà nhảy nhót rồi đó, trời ơi cực khổ lắm, đổ mồ hôi. Tức là họ rèn luyện ghê lắm. Khi mình thấy họ lên họ hát hay rồi đó, mình không biết rằng họ đã trả giá rất nhiều rèn luyện trên sa trường, họ rất đổ nhiều mồ hôi. Nhưng mà có người không chịu rèn luyện mà đòi giỏi, kỳ lạ. Có nhiều sinh viên của tôi đó, nhiều phụ huynh đó, muốn cho con mình học giỏi, nhưng mà con họ thì toàn chơi không, chơi game. Họ rất là chiều chuộng con, thấy không? Muốn thành ca sĩ, trời ơi rèn luyện khó lắm nha anh chị ơi. Vận động viên điền kinh mà nó chạy nó đọc huy chương vàng á, lệch nhau tính phần giây, một phần ngàn của giây, hai người nhìn thấy hai người chạy tới, nhưng mà đồng hồ điện tử nó báo cái anh này chạm, là lệch nhau có 1% của giây là nó mất cho huy chương vàng. Một huy chương vàng nhiều khi là 50.000 đô, đúng không? Cho nên là vận động viên điền kinh muốn đạt kết quả là nguyên nhân của nó đó, là nó khổ luyện. Gieo gì gặt đó, rèn luyện khổ cực thì mới đạt được kết quả cao. Muốn hát hay, hát truyền cảm thì phải trả giá rất là nhiều, bằng công sức mình rất nhiều đó. Cuộc sống chúng ta cũng vậy đó. Rồi dân gian cũng nói, đúng không? Cốt lõi về nhân vi là gì? Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Đúng rồi. Nguyên nhân và kết quả. Nếu chúng ta mua một căn nhà ở gần chợ, những nơi đó, thì con cái chúng ta sẽ ảnh hưởng. Ảnh hưởng cái gì? Chợ búa nó nói năng chửi thề chửi gì đó, thì con mình nó lớn lên tự nhiên nó nói theo. Đúng rồi, nguyên nhân kết quả mà. Ở gần người tích cực thì mình sẽ khác. Chơi người tiêu cực, rượu bia, một thời gian sau sao mình giỏi quá, mình uống bia giỏi thế. Bởi vì những người đó dạy mình uống rượu nhiều. Nguyên nhân kết quả, đúng không? Rồi một câu nói cũng rất là hay: bạn hãy cho biết bạn của bạn là ai, tôi sẽ biết bạn là người thế nào. Cho nên ngày nay á, bắt các công ty mà nước ngoài nó tuyển dụng á, thì nó yêu cầu biểu gửi cái link Facebook cá nhân á. Link nó không sử dụng Zalo, Facebook là 1, Twitter là 2, Telegram cái gì đó. Để chi vậy? Bộ phận nhân sự nó vô đó coi, nó coi bạn của ông này là ai. Biết bạn của ông này ai là biết ông này như thế nào liền. Ông này có nhiều bạn không? Tại sao ông không có nhiều bạn? Mình cần tuyển một người có rất nhiều bạn, biết kết giao, mà ông này ít bạn quá thôi không tuyển. Đó, nó có sự thật. Khi tôi tham gia các tổ chức tập đoàn thế giới á, là tôi học cái đó, họ nói cái điều đó. Nên họ khảo sát mình, họ không trực tiếp được. Họ vô coi gián tiếp cái cộng đồng nào mình sinh hoạt. Họ yêu cầu mình cho biết là anh sinh hoạt cái cộng đồng nào. Mà cái cộng đồng đó tôi nghe đó, nếu giống như cộng đồng Phạm Gia Ri Sinh nổi tiếng sau này, quá hay quá, cái cộng đồng ngon, bạn sinh hoạt cộng đồng đó, tôi vô tôi thấy bạn thường xuyên, tôi biết bạn là người thế nào. Tại vì bạn của bạn trong đó toàn những người rất là tư duy tích cực, những người là khao khát thành công, vậy bạn là chắc chắn cũng sẽ ảnh hưởng, đúng không nào? Đó, cái đó là luật nhân quả đó quý anh chị, đúng không? Mình phải chú ý cái điều này. Rồi cái cốt lõi luật nhân quả là nhân vi, tức là con người á, người tạo ra đó, đúng không? Nếu con người ta ích kỷ ganh ghét thì chắc chắn rồi, mình đâu có hạnh phúc được. Mình ít bạn là tại sao? Mình nghĩ đến mình thôi. Bây giờ tôi thời đó tôi cũng có một anh bạn này, sự thật luôn nha, tôi kể sự thật luôn. Anh này chơi trong nhóm đó, anh này có cái tật ngộ lắm, mà mọi người sau này gặp nhau kể anh này anh cá độ với một nhóm bạn trong chung tôi, nhóm bạn bóng đá, anh thua thì mà trong đó nữ, anh phải đi bờ, anh đi trả, gọi là gì ta, chung ha. Rồi mời phải đi một chầu uống nước, đúng không?
vì cá độ bóng đá mà người ta không có đi nhậu mà có nữ uống nước. Rồi ngày hôm đó là 10 người bắt đầu ra quán uống nước. Sau khi xong xuôi anh quên cái ví ở nhà. Trời ơi, anh quên cái ví ở nhà. Thế là người bạn cái bên phải bỏ tiền ra trả cái đó, rồi cuối cùng anh quên luôn, anh không trả lại. Sau này mọi người phát hiện ra là anh làm quá nhiều lần quá nhiều lần cái chuyện đó chứ không phải một lần. Cái là, như vậy thì người ta có thích chơi người này không? Người ta sẽ chấp nhận sự trả giá. Anh này chơi kiểu này là lần sau không chơi anh nữa. Cái nguyên nhân, cái kết quả người ta không thích chơi với anh là cái nguyên nhân anh ích kỷ quá, anh ganh ghét, anh chơi không có fair, không chơi có fair. Mình hay chỉ trích phê phán người ta thì chắc chắn người đó không có kiến thức sâu và rộng. Quý anh chị đúng không ạ? Quy luật người ta nói thế này, bất kỳ người nào cũng đều có cái hay hết. Ví dụ tôi dạy sinh viên của tôi về critical thinking, gọi là kỹ năng tư duy thế kỷ 21 là tôi yêu cầu thế này nè. Một nhóm đó lên thuyết trình trên bảng trong lớp thì 5 nhóm còn lại dưới nó nghe và nó góp ý. Mà tôi để ý sinh viên góp ý nè, câu đầu tiên nè, cái bài của bạn dở quá cho đó. Thằng kia nó nghe xong nó nổi nóng rồi, tại vì nó làm này một tuần lễ nó cực lắm. Cho tôi mới nói sinh viên tôi hướng dẫn sinh viên tôi nè, các bạn nhớ nha, cái khi bạn câu đầu tiên bạn mở miệng ra, bạn phải nói nè, hôm nay buổi thuyết trình của bạn có cái gì hay mà tôi học được, bạn nói câu đó này nha. Nếu bạn không nói câu đó là bạn đi ngược lại quy luật, là bạn chỉ trích phê phán, người ta không nghe. Trên đời này không ai thích người ta chỉ trích phê phán hết, nhưng nếu bạn khen người ta trước, bạn khen đó nè, bạn khen xong xuôi rồi nó mát ruột rồi, bạn nói cái bài của bạn sẽ hay hơn nếu if, trời ơi, nó mát lòng, mặc dù bạn nói đúng đi nữa nó cũng vui nữa, tại vì trước đó bạn khen nó rồi. Đó là cái gọi là tư duy phê phán. Đó là tôi học ở nước ngoài. Và cái lớp CEO là lớp là giám đốc điều hành đó, là năm 2008 9 vậy đó, 2002 đó, thời đó tôi đã biết cái này rồi. Cho nên là cái người hay chỉ trích phê phán nó vô là bắt đầu chê liền, nói dở quá, chỗ này không hay chỗ kia không hay. Cái người mà người ta nghe người ta không biết câu đó đâu, mà cái người mà nói câu đó là thiếu, người ta gọi là gì không? Nói tiếng Anh nó gọi là thiếu giáo dục, thiếu văn minh, chứ người ta không nói là mất dạy. Ta không dùng từ đó, ta gọi là thiếu văn minh. Bởi vì văn minh đó là anh phải biết khen tôi trước, anh khen tôi thích rồi anh nói kia tôi cũng ok, mà cái đó cũng đúng nữa. Nhân quả mà, anh làm như vậy người ta sẽ không thích anh, mà chắc chắn cái con người anh luôn luôn nhìn thấy cái xấu của người ta thì anh bao giờ học được cái điều mới. Cái người giỏi luôn luôn đi gặp người khác là tìm hiểu coi người kia nó có gì hay mình học, không bao giờ quan tâm cái điều dở của người kia cả. Người thành công nó vậy đó, người giàu có và thành công có suy nghĩ và tư duy nó khác người nghèo ở chỗ đó, là không bao giờ phê phán và chỉ trích, cho nên họ rất có nhiều bạn, bạn chất lượng không à. Nên người giàu chơi người giàu là vậy đó, người giàu không chơi người nghèo, tại người nghèo hay chỉ trích lắm, hay ganh tị lắm, mà giàu quá mà người nghèo không chịu học cái hay của người giàu. Tại sao nó kiếm tiền tỷ, không tìm hiểu cái đó, mà cái nhắm nó có cái dở đó, nhắm cái đó bắt đầu xoáy vào cái đó, dở lắm vô cùng. Người bi quan nản lòng thì làm sao mà tràn đầy năng lượng được, mà khoa học đã chứng minh rồi, người bi quan nản lòng hay bị bệnh lắm á. Này không phải tôi nói đâu nha. Rồi quý anh chị thì nếu đồng ý những điều tôi nói thì comment ok. Đúng không ạ? Đúng không? Rồi, rất cảm ơn quý anh chị. Tôi mới chia sẻ một số điều về cái cốt lõi của luật nhân quả, mà theo luật nhân vi là con người mình tạo ra mà. Cái này do mình tạo ra chứ đâu có tự nhiên đâu. Mình có bi quan hay là nản lòng, hay là mình lạc quan, hay là mình rộng lượng tha thứ, hay là cái gì là do mình chứ không do người khác được. Mình gieo cái gì mình gặt cái đó. Mình gieo yêu thương thì người ta thích mình, hợp tác với mình. Còn mình gieo cái điều mà người ta không thích, mình muốn người ta yêu thương mình mà mình mở miệng ra mình chê trách người ta thì làm sao ai thương mình được. Cuộc đời nó kỳ, nó đúng là luật nhân quả. Luật nhân quả đó vậy. Rồi kết luận là chỗ này nó là luật con người do mình tạo ra thôi, đừng ích kỷ ganh ghét nữa. Mình hãy ganh chính bản thân mình đi. Hôm nay mình có hơn ngày hôm qua chưa? Mình đừng có so sánh mình với người khác làm gì, vì hai người khác nhau sao giống nhau so được, đúng không ạ? Rồi bây giờ tôi xin chia sẻ về cái ứng dụng. Hồi nãy giờ chúng ta đã trải qua cũng 1 giờ đồng hồ rồi, đúng không? Ta tìm hiểu cái khái niệm nhân quả là gì, nhân là gì, quả là gì. Tại sao luật nhân quả nó quan trọng? Nó quan trọng với ai?
đúng không? Nó quan trọng cho tất cả mọi người, từ doanh nhân, một người bình thường, một team leader, một giáo viên, một bác sĩ, một kỹ sư đều có quan trọng hết, đúng không? Nó liên quan đến cái vấn đề xây dựng mối quan hệ giao tiếp, nó liên quan đến thái độ. Bây giờ có phải là tất cả quý anh chị chúng ta năm 2022 này, quý anh chị nào mình muốn có một cuộc sống là thật là hạnh phúc và thành công thì quý anh chị comment vô tôi đây, đúng không? Để tôi chia sẻ xong chỗ này, đúng không ạ? Quý anh chị nào cảm thấy rằng bây giờ mình muốn 2022 này mình có một sự làm tươi mới, đột phá, đúng không? Mình muốn thành công và hạnh phúc mà bằng cách ứng dụng lực nhân quả. Bữa nay nói lực nhân quả mà thực ra nó có nhiều thứ để ứng dụng lắm. Hôm nay ta chỉ bàn ứng dụng nhân quả rồi, để sao năm nay phải đột phá. Thí dụ năm ngoái mình xây dựng hệ thống mình 10 người, bây giờ nó tăng 10 người, 100 người. Làm sao? Ứng dụng lực nhân quả. Thu nhập mình đang có 10, giờ tăng lên gấp đôi, gấp 3, cũng phải lực nhân quả nữa. Tôi sẽ chia sẻ làm sao để chúng ta. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác, thể hiện cái khát vọng của mình, đúng không? Mình phải thể hiện khát vọng mình lên, mình thể hiện khát vọng mình lên vũ trụ, đúng không? Mình truyền đạt vũ trụ, mình tạo cái năng lượng mình, thì mình tập trung về cái điều đó, mình sẽ có điều đó. Đầu mình có cái gì, nghĩ cái gì mình sẽ có cái đó. Đầu mình không nghĩ là muốn kiếm tiền, là tay không có tiền, chắc chắn vậy. Đầu mình không nghĩ là mình kiếm tiền, mình chê tiền thì không có tiền. Đầu rằng trong người mình muốn tuyển những người kim cương, viên kim cương, mà mình không nghĩ đến chuyện đó thì mình không muốn cho mình trở thành viên kim cương. Mà mình không thể là viên kim cương, tức là cái 500, thì mình không thể hút những người thành công, những người giỏi. Mình muốn thành công mình phải gặp người giỏi hơn mình. Quý vị đồng ý không? Đó, quý anh chị, quý anh chị đã ok rồi, tôi rất cảm ơn quý anh chị. Rồi chúng ta sẽ đồng hành đi nghiên cứu sâu. Rồi bây giờ mình nói là điều đầu tiên là mình nói, hãy gieo điều tốt sẽ gặt điều tốt, đúng không nè? Hồi nãy mình học hay nghiên cứu rồi, gieo gì gặt đó. Vậy thì bây giờ 2022 này quý anh chị tất cả và tôi cũng vậy, hãy gieo điều tốt, chắc chúng ta sẽ gặt hai điều tốt, chắc chắn. Không thể nào bỏ hạt chanh mà lên cây táo được hết trơn á. Mình gieo yêu thương mình sẽ nhận ân tình. Rồi bây giờ ta gieo gì? Nó có nhiều thứ gieo lắm Rồi đi sau nào. Cái tư duy của mình đó, nó giống như một vườn hoa, mà vườn hoa nó gồm có cỏ dại, hoa thơm, mà đồng thời có cỏ dại, mà mỗi ngày cỏ dại nó mọc nhiều hơn hoa thơm đấy. Có nghĩa là sao? Mỗi một ngày ta sẽ tiếp xúc tư duy tiêu cực nhiều hơn tư duy tích cực. Quý vị đồng ý không ạ? Đúng không? Mình đi gặp người này, mình chia sẻ ra cơ hội họ nói ui này đa cấp chơi rồi, xong một người. Mình gặp 10 người, 9 người gần vậy đó, tôi không cần, tôi không muốn, đại khái vậy đó. Rồi chúng ta nản lòng, chúng ta nghe người ta nói câu này, tức là mỗi một ngày cỏ nó mọc nhiều hơn là hoa thơm đó. Như vậy thì về chiến lược, chúng ta phải xem cái tư duy mình như một vườn hoa. Chúng ta muốn ông bướm nó ghé thăm, tức là những viên kim cương nó đến với mình á, thì ngay bản thân mình phải nhổ cỏ dại đi. Nghĩa là sao? Mình phải loại bỏ những tư duy tiêu cực. Tư duy tiêu cực nhiều khi mình không có muốn, nhưng mà mình đi chơi với ông, mình đâu có ngăn cấm được. Tự nhiên mình gặp nhóm người mà cái nhóm này tiêu cực quá trời luôn, một thời gian mình phát hiện nhóm này tiêu cực, thì lúc đó mình đã nhiễm rồi. Nhiều khi một câu nói đó thôi, đúng không? Mày thấy chưa? Và tôi nghe câu này nhiều lắm rồi, mày thấy chưa? Cái chữ thấy chưa nó nhiều trường hợp lắm. 5 năm sau cái mình kiếm 1 tỷ, mình nói mày thấy chưa? Lúc đó mình nói mày thấy chưa, nó khác, ý nghĩa khác. Còn lúc đó mình thất bại, nó nói mày thấy chưa, nó cũng có mày thấy chưa, có một câu đó thôi Mày thấy chưa, cái câu đó nó kìm hãm, nó kéo mình xuống. Mình định làm, nghe nó nói xong mình hết hồn luôn. Có không quý vị? Quý vị thấy nó có không? Mỗi một ngày ta tiếp xúc tư duy tiêu cực rất nhiều. Ta phải tiêu cực người ta nói đâu, mình lên mạng mình đọc, trời nó đưa một cái tin đọc luôn, trời ơi người ta nói thế này nè, rồi hết hồn luôn. Định làm nghe nó nói vô cái hết hồn luôn. Tức là chúng ta không có làm chủ được tư duy mình. Như vậy mình phải gieo, mình vừa nhổ cỏ dại, tức là mình loại bỏ những cái tiêu cực đi, dọn sạch, thì mình đồng thời mình phải gieo những cái hoa thơm. Mà hoa thơm là cái gì? Hoa thơm là cái gì rồi ha? Hoa thơm là cái gì? Rồi hoa thơm là những gieo tư duy tích cực, lạc quan. Cái chữ mà không thể làm được, đừng cho nó có trong cái từ điển của mình. Tôi có từ điển sống, tôi ngay năm từ nhỏ tuổi rồi, không có gì tôi nói không làm được nha. Tôi nói không có gì tôi không làm được cả. Tôi đã từng kể với anh chị rồi, năm hồi trẻ tuổi đúng không,
cho đến năm 21 tuổi mà tôi dám đứng lên trình bày trong một hội nghị hàng trăm người toàn tiến sĩ thường vụ tỉnh ủy, đó là năm 77 đó, năm 77 đó. Trình bày xong mà tôi chỉ là một học viên học 3 tháng. Thầy của tôi là 11 kiến trúc sư học 11 năm mà không nào dám lên trình bày. Họ sợ đi, vì mới giải phóng xong họ sợ quá. Thôi quan mày lên mình trình bày. Tôi đâu có sợ đâu. Tôi học có 3 tháng, tôi đứng nghe mấy thầy nói xong tôi lên trình bày xong, bí thư tỉnh ủy, thường vụ tỉnh ủy rồi lên bắt tay chúc mừng kiến trúc sư, chúng tôi sẽ thay đổi. Trời ơi, ta tưởng tôi kiến trúc sư, tôi không có kiến trúc sư, tôi mới học 3 tháng kiến trúc. Đấy, ngay từ thời đó trong đầu tôi không có cái từ nào không thể làm được hết. Một cái đầu á, đầy dẫy nỗi sợ hãi thì nó không có chỗ cho những ước mơ. Nó câu này cực kỳ hay luôn, đúng không? Vậy thì mình lỗi đi. Cái cỏ dại chính là nỗi sợ hãi. Cái này chủ đề mà nỗi sợ hãi nó dài lắm nha. Hôm nay không có thời giờ nói hết nỗi sợ hãi. Chúng ta sợ nhiều thứ lắm. Định làm cái gì đó đó, sợ nè, sợ mất tiền, sợ bị lừa đảo, sợ mất uy tín, sợ thất bại, sợ rất nhiều cái sợ. Có cái sợ không thèm sợ, sợ nghèo cũng chịu sợ. Kỳ lạ, người ta mình kỳ lạ đó. Đúng không? Thì tôi mới chia sẻ xong chiến lược 1. Chiến lược 1 là gì? Làm mới tâm trí, dọn sạch cái vườn hoa tư duy của mình, dọn sạch nó đi, dọn cỏ mà không phải dọn lần đâu. Mình dọn xong là ngày hôm sau thêm cái mới nữa. Mình lên mạng mình đọc tin tiêu cực cái mình thấy ám ảnh mình, cái tự nhiên mình hết muốn làm. Có không quý vị? Quý anh chị, ở trong đội nhóm mình có cái này không? Mình suy nghĩ thử, trong cái đội nhóm của mình đó, trong đội nhóm mình nó có những người mà như vậy không? Anh chị nói xong họ nói những lời tiêu cực không? Mình nói điều hay nhưng mà nó lại phản hồi mình cái tiêu cực. Nó lại nói ngược lại, người ta nói vậy đó, đúng không? Mình tức trong lòng, mình đi trước mình thấy cơ hội, nhưng mà cái đồng đội của mình đó, nó không thấy cơ hội. Mới trời căng. Cho nên tại sao nhiều người làm 2 năm, 3 năm, 5 năm mà đội nhóm không phát triển? Quý anh chị biết không? Là cái chỗ này nè. Mình hiểu luật nhân quả, đúng không? Và mình hiểu nhiều cái khác nữa, mình mới điều khiển được đội nhóm, mình mới lãnh đạo leader, mình mới lãnh đạo được đội nhóm, mình mới hơn người ta một cái đầu. Người ta đang nản lòng, người ta nói không được. Tôi đã từng gặp trong nhóm tôi rồi. Tôi nói vô đây ngồi câu đầu tiên ai nói tiêu cực đứng dậy đi ra đi. Tôi ra điều kiện trước nha, ngồi ra bàn ấy thôi nha, ngồi trong nhóm mới đông nha. Mà ai nói mà tiêu cực mà không làm, xin mời đứng ra luôn, khỏi vô bàn. Ở đây chúng tôi bàn chỉ giải pháp để làm, chứ không bàn bằng lùi. Tôi có nguyên tắc của tôi vậy mà 50 năm trước chịu thôi. Nếu chịu vô kiếm tiền thì vô ngồi bàn, còn vô bàn lui cái này sợ thì đi ra. Tôi có nguyên tắc của tôi vậy đó. Rồi cái tôi nói điều này là thực tế nha quý anh chị. Tôi 10 năm làm MLM là tôi xây dựng đội nhóm rồi, thất bại có, thành công có. Cái điều quan trọng nhất tôi học được là gì? Là tôi học được những cái này nè, mới chia sẻ với quý anh chị đó. Tôi chia sẻ với anh chị là bằng mồ hôi nước mắt của tôi, bằng những tôi tuyển dụng rất nhiều, cả trăm người, cuối cùng nó bỏ cuộc rất nhiều. Tôi tìm hiểu tại sao kỳ vậy? Mình nỗ lực hết rồi, mình giúp đỡ hết lòng luôn, không có cái gì mà thương yêu họ, nhưng mà họ làm đâu chừng 2-3 tháng họ bỏ mình. Và lúc đó không phải như bây giờ thì tiềm lực của tôi nó mạnh hơn gấp 10-20 lần hồi xưa rồi, 5-10 năm trước rồi. Hồi xưa tôi không bằng như bây giờ, thì mỗi ngày mình đọc sách thế mà. Rồi đó, cho nên là tôi mới chia sẻ với anh chị là cái chỗ này. Rồi cái tiếp, cho nên ta kết luận là khi ta gieo hạt mầm tốt đẹp thì cuộc sống chúng ta sẽ tỏ hương, đúng không ạ? Mình gieo hạt mầm mà nó không có tốt đẹp, đúng không? Mình không trao yêu thương cho người ta, mình không chăm lo coi cái đội ngũ mình như là người đồng đội chứ không phải là nhân viên nha. Tôi hồi đó tôi tham gia mấy cái tổ chức, tôi không nói ra nhiều lắm, mà ông leader tôi không coi tôi giống nhân viên, ông quát nạt tôi, ông giống như tôi là làm công của ông vậy. Ủa tôi là đối tác mà, ông mời tôi tham gia, ông là tuyến trên, tôi ông là ngang nhau đó. Ở góc độ mà gratitude, tức là lòng biết ơn á, thì tôi cảm ơn anh chia sẻ tôi cơ hội, nhưng toàn bộ khác là tôi ngang nhau, chúng ta doanh nghiệp ngang nhau. Ở dưới không phải là nhân viên của mình nha, muốn quát nạt nói gì được đâu, không có đâu. Chúng ta là đồng đối tác tiềm năng, hỗ trợ nhau. Mình ở trên mình hỗ trợ, dưới cần nhiều, nó giỏi chừng nào nó giỏi hơn mình, giỏi mình thì mình khỏe. Còn ở dưới mình nó không giỏi, tối ra nó hỏi mình chết mồ mình luôn, nó hỏi hoài mình làm sao mình đủ sức. Bây giờ 2 người 3 người mà lên chừng 50 người chết mồ, thời gian đâu mình được hướng dẫn 50 người, không được. Cách hay nhất em rất là hay
là dạy những gì hay nhất mình biết, mình dạy cho họ, mình hướng dẫn họ, phải gọi là hướng dẫn mới đúng chứ không phải dạy nữa, guide. Mình lãnh đạo, mình dẫn dắt họ từ không biết đến biết, từ biết ít đến biết nhiều, từ biết nửa chừng đến biết, từ nản lòng đến là tràn đầy năng lượng. Cái đó mình phải làm được. Nghĩa là bản thân mình phải trở thành leader, là chuyên minh đi gieo mầm. Người leader giỏi là phải có người follower, tức là phải có người đi theo mình. Mình nói mình lãnh đạo đội nhóm mà không ai theo mình nói xong phân nửa theo, nửa không theo, vậy là mình giỏi rồi đó. Rồi sau 2-3 năm mình không đào tạo lãnh đạo mới là mình cứ là ơn chỗ hoài. Cho nên người lãnh đạo giỏi là phải đào tạo những người lãnh đạo sao chép giống như mình, giỏi như mình. Cho nên mình gieo hạt mầm tốt đẹp mà cuộc sống mình sẽ tỏa hơn. Còn mình gieo dở thì coi như cuộc sống mình nó cứ lưng chừng hoài. Có nhiều làm 3-4 năm nó vẫn vậy thôi. Thì phải suy nghĩ cái nguyên nhân, đúng không? Kết quả nó không tốt, nó phải có một nguyên nhân nào đó. Hôm nay luật nhân quả tôi xin nói rõ cái đó. Mình phải tìm hiểu cái nguyên nhân nào làm cho đội nhóm mình không phát triển, phải tìm hiểu cho rõ. Bằng với tình yêu thương tràn đầy, mình phải giúp đỡ cho ở dưới. Rồi kế tiếp là gì? Mình đã chiến lược nãy rồi, làm mới nè. Thứ hai, thay đổi tư duy thái độ là gieo hạt mầm tốt. Nãy mình nói gieo hạt mầm tốt đúng không? Thay đổi tư duy nha, change mindset. Mindset. Rồi một cái câu nói rất hay, một cái tỷ phú đúng không? Của như vậy người này cực kỳ nổi tiếng thế giới luôn, em tỷ phú đô la mà. Điều tuyệt vời nhất bạn có thể khám phá ra là một người có thể xoay chuyển tương lai của mình chỉ bằng cách thay đổi thái độ thôi. Change the mindset, yourself, change your life. Thay đổi thái độ, thay đổi cuộc đời. Nếu bạn nói bạn làm được thì bạn sẽ làm được. Còn bạn nói tại bị rồi không làm được gì đâu. Tôi xua chắc chắn luôn quý anh chị. Vấn đề là tại sao chúng ta phải thay đổi? Không thay đổi được không? Tại sao chúng ta phải thay đổi về tư duy và thái độ? Đúng không nào? Rồi, nó không có nhiều thời gian thì tôi sẽ đi tiếp luôn rồi, vì nó còn nhiều mục lắm. Bây giờ tư duy chiến lược thứ hai là gì? Muốn có những gì chưa có thì hãy làm những gì chưa từng làm. Tôi nói lại một lần nữa. Câu này quan trọng. Thay đổi tư duy cái gì? Tư duy là cách suy nghĩ mình là muốn có gì chưa có thì hãy làm gì chưa từng làm. Bấy lâu nay từ đời điểm này trở về trước các anh chị đã làm rồi. Nếu thành công thì làm tiếp, nhưng mà chưa thành công bỏ nó đi. Làm cái gì chưa từng làm. Tôi nói ngắn gọn vậy cho dễ hiểu nha. Làm cái gì chưa từng làm, đó là những gì? Thứ nhất trên 5 lĩnh vực: học, đọc, xem, đi, làm. Học là học cái gì mà chưa từng học, chứ còn những gì mình học mình biết rồi thôi. Tôi thấy ví dụ nha, quý anh chị đã học biết về sức khỏe rồi, rất là giỏi sản phẩm của Happylife rồi, ok rồi, không phải là ngưng học, nhưng mà mình giỏi rồi, rành hết rồi. Có cái gì mình chưa học không? Mà cái đó nó lại quan trọng, nó thúc đẩy làm cho đồng đội mình phát triển, doanh nghiệp phát triển không? Đầu tư cho cái đầu là đầu tư không nhân nhất. Đây là câu nói của Warren Buffett, là người giàu thứ hai trên thế giới sau Elon Musk. Ông này là khoảng trăm mấy chục tỷ đúng không? Rồi. Ông này thì khởi nghiệp năm 11 tuổi. Năm 11 tuổi là kiếm tiền rồi đó. Cuộc sống của bạn thay đổi nếu bạn thay đổi cái đầu. Số tiền mình bỏ vô á, mình đầu tư, tôi nói thiệt, trong thời gian mà tôi đi làm giáo viên thì lương giáo viên không có nhiêu đâu quý anh chị ơi. Tiến sĩ chỉ có 9 triệu à. 9 triệu thôi. Còn thạc sĩ có 6 triệu à. Về hưu sao? Cứ 3 năm tăng có 500.000. Nên những người mà bám trụ giáo dục hoặc là họ không muốn bỏ nghề tại vì không biết làm gì hết. Hai, ăn phận á, ăn phận, hoặc là yêu nghề. Tôi thuộc dạng yêu nghề, cho nên là tôi vừa dạy tôi đi làm chuyện khác. Tôi làm tới 4 chuyện lắm từ 20 năm trước. Cho nên là tôi phải bỏ tiền, tiết kiệm bỏ rất tiền nhiều. Tôi phải đi học, tôi bỏ trên 300 triệu rồi, gần nửa tỷ rồi. Trong đó là 100 triệu bị lừa. 100 triệu bị lừa tức là bỏ tiền mà không học được gì hết, trả giá. Tôi nói sự thật luôn quý anh chị vậy. Tại mình nghĩ là khi mình về hưu mà mình không biết cái về kinh doanh đó, mình không biết tạo động lực đó, thì cuộc sống mình sẽ khốn khổ lắm. Trên năm 2007-2008 là bắt đầu tôi nhảy rồi.
tức là trước 2017 tôi về hưu, như 2007 2008 là tôi nhảy học ra ngoài rồi. Có điều là mình làm part time thôi chứ mình còn đi dạy mà. Nhưng mà 10 năm đó giúp cho tôi lớn mạnh lên, tôi lớn lên rất nhiều, phải nói là lớn lên tới 1000% về tư duy và thái độ và kỹ năng. Tôi cực kỳ, mà tôi biết sao tôi giỏi dữ vậy. Mà thực ra đâu có giỏi gì đâu, tại mình làm lao vô mình làm riết tự nhiên mình thành thạo thôi. Rồi đọc một cuốn sách, đúng không? Học cái gì mà chưa từng học, bây giờ suy nghĩ cái gì chưa từng học. Ví dụ như thời đại bây giờ công nghệ 4.0 thì phải lao vô 4.0. Bây giờ mà ta online hết rồi, ngày hôm kia tôi có trình bày cái chủ đề này rồi, công nghệ 4.0 rồi, thiên hạ nằm trên mạng rồi, bây giờ không biết làm, không biết gì học. Tôi cũng học rồi 10 năm trước ấy. Và hiện nay mỗi ngày tôi đều học phần mềm mới, tôi nghiên cứu, đúng không, để tôi hiện đại hóa và tôi làm mới. Đọc cuốn sách nào mà hồi đó mình đọc rồi, đúng không? Hồi xưa tôi mê đọc sách khác, sách điện tử, sách công nghệ thông tin, giờ tôi bỏ trơn, tôi cho sinh viên hết trơn, tổng cộng là 1000 cuốn. Tôi tốn 100 triệu mua xong tôi bỏ, tôi cho hết. Tôi chuyển sang mua sách phát triển bản thân của rất nhiều tác giả, trong đó có Jim Rohn, Brian Tracy, rồi nhiều lắm, sách tôi rất nhiều. Đặc biệt là bây giờ đọc cái gì mà chưa đọc thì đọc đi, đúng không? Đọc sách phát triển bản thân thì cực kỳ nhiều. Tôi sẽ, quý chị nào vô group của tôi đó, sau ngày hôm nay mà 2-3 ngày nữa tôi sẽ gửi link, tôi sẽ tặng quý anh chị khoảng nhiều ebook mà tôi đã từng đọc rồi, tôi thấy hay. 10 cuốn là không thể không đọc nha, nếu muốn thành công trong thế kỷ 21. Digital marketing, đọc đấy, đọc sách digital marketing. Đọc sách bây giờ không phải là mua sách đâu, có thể là không cần mua sách, ai có tiền thì mua sách, còn không có dùng ebook nha. Rồi đọc sách là gì? Giúp trở thành công dân toàn cầu. Tôi nói lại nha, tại sao phải đọc để trở thành công dân toàn cầu, global citizen, đúng không? Cái này có dịp sẽ chia sẻ sau. Rồi đọc sách thì có thể không giàu, nhưng mà không đọc chắc chắn nghèo đó. Vì có người nói tôi câu đó đó, có người ta từng nói tôi câu này rồi: không đọc sách mấy kia nó cũng giàu vậy, nó đâu có bằng đại học nó giàu. Sai. Cái gì không hiểu nó học chết mồ luôn á. Đọc và học không có nghĩa là vô trường học. Người ta nghe học, người ta tưởng là vô trường đại học học mới gọi là học. Ngồi trên máy tính mà một ngày xem 5 video clip và đọc mấy chục trang, đó là học đó. Đâu có học phải là vô trường học đâu. Mà đọc á, không nghĩa là cầm cuốn sách đọc đâu. Không có, nó có nhiều cách đọc lắm. Khi có dịp tôi sẽ chia sẻ với anh chị kể nhanh kỹ năng này. Tôi đã dạy sinh viên rồi, đúng không? 5-10 năm trước. Nó có rất nhiều lĩnh vực để chia sẻ với anh chị lắm. Rồi xem phim có nên xem không ta? Theo quý anh chị có xem phim có nên xem không ta? Nên xem đó. Những kỹ năng giao tiếp mà tôi học được trong vòng 5 năm trở lại tôi nhờ phim không? Cái tình huống nó xảy ra tôi thấy hay quá đi, tôi mới học cái cách giao tiếp của ông đó. Nó cái phim đầu tiên á, chứng khoán á, hay lắm này, hay cách đứng nó nói chuyện. Nói chuyện làm sao nó sale mà, nó gọi điện thoại ta từ chối, nó gọi như thế nào, 1 người, 2 người, 5 người, 10 người từ chối như thế nào, cái câu cuối mà nó cái thái độ trời hay. Học nói thiệt, những cái phim nó còn hay hơn mấy cái lớp mà đi học nữa. Nhưng dĩ nhiên phim nào kia không phải phim nào không xem đâu. Cho nên là tôi cũng xem phim mà tôi lựa phim. Sau này mình có rảnh thời gian, mình có nhiều tài chính rồi đó thì mình relax nhiều hơn. Mình muốn xem cái phim nào mình muốn xem. Còn bây giờ mình tập trung xem những phim nào phát triển bản thân, phát triển kỹ năng bán hàng, kỹ năng giao tiếp, kỹ năng đàm phán thương lượng, negotiate cực kỳ hay. Donald Trump là trùm về negotiate, đàm phán thương lượng, giỏi lắm. Ông giỏi trước khi làm tổng thống, là tỷ phú. Rồi, được không? Đúng không? Mình đang nói xem rồi nha. Nãy học đọc xem thấy không? Rồi giờ đi. Mình tối ngày mà đi quanh quẩn những nơi mình không để mình muốn phát triển con người mình 2022 này thì phải thay đổi môi trường, environment, tiếng Anh gọi là environment, từ tiếng Anh Mỹ nó gọi là environment, Anh nó gọi là climate. Để chi vậy? Hồi xưa mình gặp có bao nhiêu người, quay tới quay lui gặp bao nhiêu người, không? Một năm Zalo nó cũng hay, nó tổng kết là bạn gặp bao nhiêu người mới đó. Ráng một năm phải gặp 1000 người mới. Muốn vậy thì mình tính đi, ngày gặp bao nhiêu người? 365 ngày, một ngày gặp 3 người. Mình gặp giao lưu 3 người, bị mạng internet mà dễ mà. Thì một năm mình có 1000 người mới đó. Mình gặp con người mới để làm gì vậy? Để mình làm mới, tươi mới bản thân mình, làm mới kinh nghiệm giao tiếp. Mình học giao tiếp rất là nhiều nhưng mà mình không có giao tiếp, mình không gặp
cơ hội, chưa từng gặp những người lừa đảo thì biết nó lừa đảo làm sao. Chưa từng gặp những người mà tự cao tự đại thì mình không thấy mình trong đó. Nhiều khi mình cũng tự cao vậy đó, nhưng mà mình gặp cái thằng tự cao tự đại xong thấy ủa sao giống mình quá, rồi mà mình sửa, kỳ cục vậy. Cho nên là phong cách mình phải học đi chi, mình thay đổi môi trường, bởi vì phong cách một công dân toàn cầu là bây giờ là gì, nó chỉ cần có một điện thoại internet là xong. Sắp tới bây giờ là work from home, làm ở nhà, ít người đi ra đường, ít tốn xăng tốn xe cộ, nó đâu có đi, nó ở nhà luôn, nó giao việc luôn. Có rất nhiều việc nó giao ở nhà luôn, không cần đến công ty khỏi thuê văn phòng, đúng không nào? Quý anh chị còn nghĩ không? Rồi xin chia sẻ tiếp tục. Làm, mình nói rồi phải không? Học, đọc, đi, xem, làm. Rồi bây giờ mình làm cái gì? Mình làm cái gì? Làm việc đầu tiên là mở rộng vùng an toàn. Mở rộng vùng an toàn mình á. Vùng an toàn mình là gì? Mình gặp có nhiêu người mình gặp người mới mình sợ. Mình học có nhiêu bây giờ học cái mới mình sợ, đúng không? Tiếng Anh gọi là zone comfort, gọi là ZC. Bằng cách là mình phá vỡ niềm tin giới hạn mình đi. Cái đó là làm á. Mình dám làm không? Mình dám làm cái điều gì mình chưa từng làm không? Ở trưa mình chưa làm digital marketing. Ở trưa mình chưa biết làm Facebook marketing. Ở xưa mình chưa biết làm video clip để làm kênh YouTube. Bây giờ làm đi. Mà nếu mà sợ hoài thì vẫn vậy thôi, rồi đúng không? Như vậy thì nếu mà mình làm như thế này, mình sẽ gặp người giống bạn đi tìm viên kim cương mà. Mình đang đi tìm viên kim cương mà mình không trở thành viên kim cương thì làm sao mình gặp người kim cương được? Luật hấp dẫn nó cũng nói vậy, nhân quả cũng đúng nữa, đúng không? Rồi cho nên để hạnh phúc thành công năm 2022, tôi lặp lại, đúng không? Một cái câu nói này là bữa ngày hôm kia tôi nói rồi. Bây giờ là liên quan sức khỏe, mình ăn nửa bữa thôi, vận động nhiều hơn. Nếu mà chưa vận động nhiều, giờ vận động nhiều hơn, đúng không? Làm mà làm là vận động tay chân. Hồi xưa ít cười quá, gặp người ta không có cười, thói quen. Vậy cười nhiều hơn, bây giờ cười gấp 3. Đâu có lý nào mình cười người ta mà người ta lại chửi mình ta. Chắc tôi cũng chưa thấy buổi sáng lên là hello, chào bạn, hay là chào trên mạng, hay là gặp thực tế chào mà người ta lại chửi mình, chưa bao giờ, đúng không ạ? Nhưng yêu thương thì phải không tính toán. Vậy thì cái gieo mà lớn nhất mà quý anh chị mà tôi muốn chia sẻ, mà tôi muốn lưu ý quý anh chị trong đêm nay là cái gieo nhiều nhất, gieo quan trọng nhất là gieo yêu thương. Bởi vì cái tâm mình mà tốt á, cái tâm mà xấu á, trước hay sau người ta cũng phát hiện. Dù có giỏi che đậy cách mấy người ta cũng biết. Nhưng cái tâm mình tốt á, bởi vì mình có người mình tốt mà, bên trong nó tốt rồi, nó bộc lộ bên ngoài không có giấu được. Bởi vì người ta thấy mình giúp đỡ, người ta không có tính toán. Tại bình thường người ta làm gì hay tính toán lắm. Cái này được gì cho mình. Tôi đã chia sẻ cái ngày hôm kia đó. Khi mình gặp đối tác, mình hay nghĩ mình nói cái gì đó là có lợi cho mình không. Mình muốn nói cái điều hay, mình người ta hay sản phẩm tôi hay quá, cộng đồng tôi hay quá, tức là mình nói cái gì mình cho là hay, nhưng mà cái người kia đâu có biết đâu, không quan tâm. Cái người kia quan tâm cái khác. Nhưng mà với tình yêu thương mình phải là mình giúp đỡ người ta, đó là tình yêu thương. Tôi nói lại nha, lòng người mình phải tràn đầy tình yêu thương, mình lan tỏa thì mình mới thu hút được người ta được. Mình phải là cái 500, mà 500 này chính là tình yêu thương đó. Rồi bây giờ mình tập trung vào mình muốn, đúng không? Đừng có nói tiêu cực. Nãy tôi nói là cái đầu mình gỡ ra, đừng có nói cái chuyện mà mình không muốn, chuyện nó qua luôn, đúng không? Rồi tư duy mình phải tích cực, mình phải nói những gì mà mình làm, đúng không? Chứ mình đừng có nói mà tư duy tiêu cực nó làm mình nản lòng, đúng không? Nếu mình nói mình làm được thì mình sẽ làm được. Mình nói tại bị thì là mà cái này không được, tại khi mà mình nói là tại thì mình không thấy khuyết điểm, mà không bao giờ khắc khuyết điểm hết. Còn mình thừa nhận cái đó là tôi sai lầm, nếu mình thừa nhận cái đó mình sẽ có cách sửa chữa. Còn nếu trong đầu mình này chắc tại bị tại lúc đó tôi gì nè, tại sao không đến học đúng giờ, tại tôi kẹt xe, mình bịa đủ chuyện đó. Tại mà nếu tư duy đó mình không bao giờ phát triển được. Cho nên 2022 này, luật nhân quả buộc muốn thành công ứng dụng luật nhân quả là mình phải tinh thần thái độ tích cực, là nó làm được nha. Rồi quý vị anh chị thấy cái hình không? Con bướm mà nó muốn hình thành, nó đi từ cái con sâu, nó phát triển một thời gian dài, nó phải thay đổi, đúng không? Nếu mình không thay đổi thì ngày mai nó cũng vậy á. Mình nói mình không làm được, thiệt ra cái này mình nói chứ đâu ai nói đâu.
đâu có người khác nói đâu. Bản thân người khác có nói đi nữa, nhưng mà trong lòng mình nói mình làm được thì người khác nói cũng không thua. Tôi nói tôi làm được, anh kia nói mày không làm được đâu. Tao nói mày nghe, mà cái này mày không làm được đâu. Người ta làm được nhưng mà mày không làm được. Quý vị có từng nghe này chưa? Quý vị có từng nghe người ta nói câu này chưa? Tao nói chưa? Người ta làm được nhưng bạn không làm được đâu. Người ta làm được nhưng em không làm được. Mình chia sẻ cơ hội đó, anh làm được nhưng em không làm được. Có gặp chưa? Quý vị đã từng gặp cái này chưa? Trời ơi, tôi gặp hàng ngày luôn. Khi tôi chia sẻ cơ hội á, khi mà chín mùi là mình trơn hỏi, nhưng mà ngồi suy nghĩ xong, anh nói hay thiệt đó nha, nhưng mà em không làm được. Em là giáo viên em làm được. Ở trước giờ em chưa có bán gì hết đó. Bây giờ em biểu bán ở đây em bán được. Tại sao vậy? Tại trong lòng họ không muốn, đúng không? Mình cũng vậy nữa. Nếu mình nói mình không làm được, đó là tại mình nói. Nếu mình nói mình không được, không làm được. Cho nên cái này thay đổi tư duy tâm trí cũng là theo luật nhân quả, đúng không quý vị? Mà quý vị nhớ kỹ đi, trong cuộc đời mình á, có nhiều việc bây giờ mình thêm bình thường, đúng không? Nhưng mà trước kia đâu bất bình thường mà. Bây giờ nhiều việc mình xem thì bình thường nhưng mà thực ra trước kia là bất thường đó. Cho nên mình rất khó biết cái gì gọi là có thể làm được. Khi mình làm á, mình biết mình giỏi cỡ nào. Tôi nói quý vị, hôm nào anh chị nào mà sau này là cộng tác với tôi thường xuyên, tôi sẽ chia sẻ nhiều thứ, rồi tôi sẽ nói những ví dụ cụ thể. Thế tôi đã trải nghiệm trong 30 năm là tôi làm những điều chưa từng làm mà người khác nói tôi không làm được, mà tôi làm được. Kinh khủng. Mình ngồi nghĩ là sao mình làm được? Tại vì mình nói mình làm được, thế thôi. Bạn mà nói là mày làm được này đâu, tôi tối cho anh biết trước á, ông là giáo viên ông làm được đâu. Mấy năm sau tôi làm xong, vậy mày may mắn. Mình làm được nó nói mình may mắn, mình không làm được nó tao nói mày không nghe. Tao nói mày không làm được, mình không làm được nó nói là nó đúng, còn mình làm được nó nói mình may mắn đó. Nó tóm lại là vậy đó. Cho nên mình không biết mình giỏi cỡ nào đâu quý anh chị. Bởi vì có rất nhiều việc bây giờ mình coi bình thường, nhưng mà thiệt ra trước kia nó bất thường đó. Bây giờ mình không chú ý, đúng không? Rồi bây giờ quý anh chị có đồng ý tôi là những gì mình có hôm nay là do quyết định mình trong quá khứ không? Quý anh chị đồng ý thì mình ok đi. Những gì mình có hôm nay nè là do quyết định mình hồi đâu á, tháng trước, năm trước, 5 năm trước, 10 năm trước, đúng không? Đúng mà. Nếu hồi xưa mình không quyết định vậy thì bây giờ mình không có giờ. Hồi xưa mình không quyết định, mình nắm bắt cơ hội này thì bây giờ mình không có giờ. Nếu năm xưa mình không quyết định tham gia với sự chia sẻ của một người tiến trên của mình thì bây giờ mình đâu có giờ. Còn nếu mà mình không tham dự thì bây giờ mình kết quả là bây giờ vậy nè, mình không có cơ hội. Người ta đi xa rồi, bây giờ bắt đầu mình đục đi sao, đúng không? Đó. Cho nên là gieo cái gì có cái đó mà, phải không? Hồi xưa mình gieo cái gì thì bây giờ mình gặt cái đó. Cho nên cái kết quả hiện tại mình là do cái nguyên nhân trong quá khứ, là do quyết định trong quá khứ mình. Cho nên bây giờ mình đừng nói thế này, giá như nếu biết vậy hồi 10 năm trước, nếu biết vậy hồi 3 tháng trước tôi sẽ, đừng nói câu đó. Tại vì 3 tháng trước tư duy mình khác, 5 năm trước tư duy mình khác, bây giờ tư duy mình khác. Bây giờ mình lấy tư duy bây giờ mình lại đánh giá một cái sự kiện mình quyết định hồi 5 năm trước là nó không có đúng. Cho nên đừng có hối hận quá khứ, quyết định quá khứ. Quyết định luôn luôn đúng. Thời điểm đó mình suy nghĩ mình lại quyết định đúng rồi. Rồi đúng không? Rồi. Cho nên là mình có một cái tư duy rất là hay. Không phải ngày nào cũng tốt đẹp, nhưng mà chắc chắn mỗi ngày đều có cái tốt đẹp mình nhìn thấy không? Cái con mắt mình nhìn đó, mình có nhìn thấy một cái ngày hôm nay tốt đẹp không? Hay là mình chỉ nhìn thấy đen tối thôi? Mình gặp một cái người mình chỉ thấy người ta dở, tại vì cái cặp mắt mình nhìn cái dở của người ta mà mình không phát hiện được cái hay của người ta. Đó, câu này rất là hay. Cho nên là theo luật nhân quả, không thể nào mình mạnh mẽ mà khi mà mỗi ngày mình phàn nàn. Đội nhóm mình có anh thành viên đội nhóm bạn có phàn nàn với bạn không? Có không quý anh chị? Có phàn nàn không? Ôi than quá, trời ơi bây giờ từ bữa giờ Covid giờ đâu gặp ai đâu. Hỏi anh có kết nối với ai không? Đâu có đi đâu được đâu mà kết nối, đúng không? Không có đi đâu được hết, ai cũng ở nhà hết trơn, sao mà kết nối, sao mà trao quà, nhưng mà sao ta trao được quý anh chị, đúng không nè? Mình phàn nàn, con người mình phải mạnh mẽ chứ bây giờ mình phàn nàn cái đó là nhân quả. Mình phàn nàn thì kết quả nó khác,
còn mình mạnh mẽ kết quả nó khác, đúng không nào? Rồi mình muốn rất là sáng sủa mà mình mang cái kính đen, nãy tôi mới nói với anh chị đó, mình nhìn bầu trời, nhìn cuộc sống mình nó sao nhiều chịu tiêu cực quá thì mình đâu muốn làm đâu. Thôi chết rồi, Covid này chắc nguyên năm nay chắc tiêu quá, năm nay chắc không làm gì được hết. Tại cái mắt mình, nếu mà mình không chịu thay đổi kính đen á thì tư duy mình là cứ vậy bây giờ như thế này. Cho nên mình muốn thay đổi mọi thứ, mình phải thay đổi cách nhìn. Hồi xưa mình nhìn cái việc này sao nó khó quá, nhưng mà khi mà thay đổi cách nhìn sao nó dễ quá, cũng công việc thôi, đâu có gì mới đâu. Hồi đó mình nhìn nó khác, bây giờ mình nhìn khác, tại vì do thay đổi cách nhìn, đúng không? Thay đổi cái lăng kính, mình gỡ cái kính đen ra, đúng không? Mình đặt cái kính đúng nghĩa đó. Bầu trời xanh là xanh, đen là đen. Bầu trời đang xanh, đeo kính đen vô thấy đen. Tại cái tư duy mình tiêu cực, mình nhìn gì cũng thấy đen hết, mình nhìn gì cũng thấy khó khăn hết. Nên người ta nói Winston Churchill, tức là thủ tướng của nước Anh đó, rất là nổi tiếng tiếng Hai, đúng không? Người tiêu cực nhìn đâu cũng thấy khó khăn hết, còn người thành công nhìn thấy cơ hội trong khó khăn. Trong dịch Covid vừa qua, có người nói trời ơi khó khăn quá, không làm được. Nhưng có người nói cơ hội rất là nhiều. Cho nên những người đó giàu vô cùng luôn. Tôi nói thiệt với anh chị, giàu lắm. Ví dụ như Hoàng gia Hải sản, quý vị biết Hoàng gia Hải sản không? Hoàng gia Hải sản nó làm gì ta? Hoàng gia Hải sản nó cung cấp hải sản cho các nhà hàng khách sạn. Nó bán sỉ thôi nha, nó có bán lẻ đâu, ít bán lẻ lắm. Dịch Covid một cái, tất cả nhà hàng khách sạn dẹp tiệm hết thì nó bán cho ai quý vị? Nó chết queo à. Nó mấy trăm địa điểm luôn á, nó đầu tư là mấy trăm tỷ đó. Chi phí nó một tháng khoảng là 10 đến 20 tỷ một tháng á, chi phí của nó đó, trả mặt bằng thì cái nọ. Mà tất cả cửa hàng nó đóng cửa hết, bị nhà hàng khách sạn dẹp tiệm hết, du lịch dẹp luôn. Mà 2 năm chứ không 2 năm, nó có chết không? Doanh thu nó tăng 10 lần, từ một ngày mấy trăm triệu tăng một ngày 10 tỷ. Ủa nó làm sao quý anh chị? Nó thay đổi cách nhìn. Nó có cốt rồi nha, cốt ra tới 300 triệu đó, nó trả 300 triệu ta cốt cho nó đó, đúng không? Cốt đó là gì? Thay đổi. Trong khó khăn nó có cơ hội. Nhờ như vậy anh thay đổi mình, anh không bán sỉ mà anh giao cho tôi bán lẻ. Tất cả các trạm của anh á, mấy người ta chuyển sang hết là sale hết, không? Lên trên mạng hết, để số ít người thôi. Bây giờ đóng gói. Trời ơi, một ngày nó bán mấy trăm ngàn con cua con ghẹ đó, mà nó cả giao hàng hết, đúng không? Và nó có đội xe đi giao luôn, không đợi ship nữa, mà ghê không? Và doanh thu nó một ngày lên 10 tỷ. Vậy thấy ghê chưa? Cũng vậy thôi, cũng Covid thôi. Có người nói sập tiệm nhưng mà nó thay đổi mô hình kinh doanh, chuyển đổi số, đúng không? Ngày hôm qua thêm kia tôi đã nói chuyển đổi số rồi, đúng không? Nó chuyển đổi số liền, nó dùng app hết, thuê người liền, đúng không? Thuê 100 triệu cho người viết app liền, tích khách trong vòng 1 tuần 2 tuần, tung ra liền, bấm app ra. Hoàng gia Hải sản ở nhà muốn ăn cua có cua, khỏi đến nơi tụi tôi giao hàng tới nơi, mà giao cực kỳ nhiều, đến nỗi giao không có luôn. Quý vị thấy không? Đó. Nếu bạn thay đổi cách nhìn mọi thứ thì những thứ bạn nhìn sẽ thay đổi. Rồi mình nếu mình suy nghĩ mà thói quen xấu chắc chắn mình khó thành công hạnh phúc, đúng không? Rồi mình như là cái thanh 500 đó quý anh chị. Ngày hôm kia tôi nói là mình là thanh 500 đi magnetic là cái thanh 500 á, đúng không? Cái thanh 500. Cho nên là mình bỏ cái thói quen đó đi, thói quen xấu mình bỏ đi, đúng không? Nếu mình không bỏ thói quen xấu thì thói quen xấu nó kìm hãm mình, là kết quả mình sẽ xấu theo. Còn nếu mình bỏ, mình có thói quen tốt thì chắc chắn mình kết quả tốt đó, nhân quả mà. Rồi nhân quả. Rồi bây giờ muốn hình thành thói quen mới thì quý anh chị biết quy luật 21 ngày không? Tôi nghĩ chắc có nhiều quý vị anh chị biết quy luật 21 ngày, đúng không ạ? Chúng ta hay nghe nói là chúng ta đi học cái lớp vậy, nó nói bây giờ nó giao bài tập mình là 21 ngày, có số kỳ ta. Nó bắt tập thể dục 21 ngày, nó bắt tập gym gì 21 ngày, cái gì cũng có 21 ngày hết. Nó bắt viết gì cũng 21 ngày. Để gì? Nó có bài tập đàng hoàng nha. Tại vì theo quy luật về tâm lý học, sinh lý học, nếu cái chuyện gì đó mình cố gắng, mình chưa bao giờ mình đánh răng buổi sáng hoặc buổi tối, chưa bao giờ đánh răng buổi tối, mình chỉ quen răng buổi sáng thôi. Nhưng mà sao mình biết sao mình đánh răng buổi tối? Nhưng mà mình không có duy trì. Nếu mình duy trì qua 21 ngày thì thói quen được tiếp tục luôn. Sau 21 ngày thì thói quen được hình thành luôn. Đó gọi là quy luật 21 ngày. Đó. Luật nhân quả, ứng dụng trong luật nhân quả đó nha. Nếu có làm thì sẽ có kỹ năng. Nếu có làm mà kỹ năng biến thành thói quen là kết quả sẽ tốt. Rồi bây giờ hoàn thiện bản thân, đúng không? Nãy nói rồi, mình phải trở thành người xuất sắc nha. Mình trở thành viên kim cương, mình sẽ gặp viên kim cương.
Quý anh chị có biết quy luật 10.000 giờ không? Quy luật 10.000 giờ trên thế giới đúng không? Mình vô cái test TED ta nói rất nhiều đúng không? Muốn trở thành chuyên gia thì các bạn phải có 10.000 giờ. Tôi thì trên 10 mấy ngàn giờ rồi, tại vì tôi 20 mấy 30 năm mà tôi làm con món một, tôi đào tạo lĩnh lực thuyết trình PowerPoint và dạy học công nghệ dạy học hiện đại thế kỷ 21, tôi dạy luôn 20 mấy năm, tôi dạy trên 10 mấy ngàn người đúng không? Các trường đại học, giáo viên, hiệu trưởng rồi cỡ nào tôi cũng dạy hết rồi. Bạn phải làm sao bạn giỏi đến mức không ai dám phớt lờ mình đi, bạn làm được không? Nếu bạn muốn thành công, anh chị muốn thành công thì bạn làm sao đội nhóm bạn nhìn bạn á, đây là một người mình phải đi theo. Mình muốn lên lên MIT MIT hay là lên chủ tịch vậy đó, ngay từ bây giờ mà đặt mục tiêu mình phải giỏi đến mức không ai dám phớt lờ mình, đúng không? Mình phải trở thành người mà người ta phải đi theo. Mình có dám làm không? Do mình thôi. Mình cho mình thôi mà, đúng không? Mà theo quy luật á, nếu các anh chị làm thường xuyên, đúng không? Thí dụ mỗi ngày mình dành 2 giờ hay là 120 giờ tháng hay là 1.400 giờ năm, đúng không? Mình ngồi mình sử dụng máy tính, mình làm cái gì đó thì 8 năm mình sẽ có 10.000 giờ mình trở thành chuyên gia giỏi lĩnh vực đó. Chắc chắn. Nếu quý anh chị mà đọc và đào tạo về cái lĩnh vực sức khỏe này hay cái gì đó mà các anh chị đào tạo mà nó cộng lại bằng 10.000 giờ thì các anh chị không cần cái gì xếp sách là mở miệng nói là thuộc, nói luôn, đúng không? Tức là mình giỏi đến mức mình tư vấn giỏi luôn, người ta mới nói cái trường hợp bệnh đó vân vân thì mình đã biết rồi, đúng không? Đó, cái đó là mà gọi là nhân quả. Phải rèn luyện ghê lắm thì mới có kết quả. Nhưng mà rất tiếc, chỉ có 10% người trên thế giới này làm được điều này thôi. Không phải là họ dở, mà tại họ không kỷ luật bản thân, họ không có theo được. Xin lỗi quý anh chị, chỉ cần 2.000 giờ thôi, cái gì đã giỏi rồi, không cần 10.000 giờ đâu. 10 giờ là coi như thuộc top rồi, top thế giới á. Quý anh chị biết code 1 giờ bao nhiêu không? Để trở thành chuyên gia không? Bên Action Code á, 1 giờ nó là 200 triệu cho doanh nghiệp á. Nó code cho bên Hoàng gia Hải sản, nó lấy 200 triệu 300 triệu, nó giúp Hoàng gia Hải sản kiếm 10 tỷ. Hoàng gia Hải sản sẵn sàng bỏ bỏ mấy giờ đồng hồ, tốn là 300 triệu mà kiếm 10 tỷ. Bởi vì nó quá giỏi rồi, nó giỏi quá, nó là chuyên gia, nó chỉ cần gợi ý thôi là ta theo, là ta thu nhập nó tăng 10 lần lên thì ta sẵn sàng bỏ tiền. Quý anh chị có muốn trở thành chuyên gia đó hay không? Là do quý anh chị thôi. Mình muốn trở thành chuyên gia đó không là do mình chứ không do người khác, đúng không? Cho nên code ở trên thế giới á, ví dụ như là Jay Abraham hay cỡ Tony Robbins nó trời ơi giờ 10.000 đô một giờ code, đúng không? 10.000 đô cho đến 100.000 đô la, xứng đáng không? Xứng đáng. Tại code xong á là thấy bừng tỉnh liền, doanh nghiệp ta phát triển lên dù liền. 1 giờ của người ta đáng giá chứ, người ta lấy 100.000 đô, người ta giúp mình kiếm 1 triệu đô là đúng rồi. Các anh chị phải trở thành người đó đó. Rồi bây giờ mục tiêu cũng vậy. Luật nhân quả, bài này tôi đã nói cách đây 2 tháng rồi. Phải có mục tiêu. Bởi vì thường người ta thất bại vì không có mục tiêu. Đó là chắc chắn rồi. Không biết mình làm gì, tại sao mình làm gì đó không biết. Chưa có mục tiêu rồi nhưng mà vẫn thất bại, là tại cái nguyên nhân á là không có hành động, nói mà không làm gì hết đó. Như nãy mày nói đó, không có theo, không có kiên trì kiên nhẫn thì cũng thất bại thôi. Cho nên mình phải xác định mục tiêu, phải có kế hoạch và phải có lịch daily plan hàng ngày, mà tôi đã chia sẻ cái công thức đó rồi, 1-3-5, đúng không? Quý chị nào chưa biết thì lên xem lại cái đó, clip đó. Rồi bây giờ mình tập trung những gì liên quan mục tiêu đó, buông bỏ những gì không liên quan mục tiêu. Luật nhân quả rõ ràng, mình tập trung vào cái gì thì sẽ có kết quả cái đó. Nhân quả mình tập trung tùm lum hết, có 24 giờ đồng hồ, 8 giờ ngủ rồi, cộng lại không còn nhiêu giờ hết, nhưng mà chơi game bao nhiêu rồi gì đó, còn lại có 1 giờ, đúng không? Thì kết quả mình sẽ y theo nhân quả mà. Tập trung ít thì kết quả kém. Ok, luật nhân quả. Rồi bây giờ quý anh chị thực hành đấy, lấy cái nhập vô cái đấy. Quý anh chị nhập cho tôi là 2 điều thành công đáng nhớ trong cuộc sống, và anh chị nguyên nhân ra. Động não chút đi. Trong cuộc đời mình đó, chứ nhất định phải có thành công chứ. Từ phổ thông tới giờ nhập vô trong này 2 cái điều thành công mà các anh chị cho biết nguyên nhân, và 2 điều thất bại nha. Rồi bây giờ bắt đầu nha, tôi bấm giờ chạy nha.
đích trong kiên trì đúng không? Đi xuyên việt xe máy nổi bao tiếp tục kiên trì và luôn học hỏi rồi nguyên nhân là do mình nhờ kiên trì luôn học hỏi. Tuyệt vời. Rồi hết giờ rồi thì cái quý chị mình ngồi mình viết lại đúng không? Mình động não đúng không? Mình ngồi mình nghe hoài nãy giờ nó trôi bây giờ mình ngồi mình viết lại đúng không? Mình nhấp lại, mình ghi lại trong giấy hay là mình nhập trên chat cũng được, để mình nhớ là trong cuộc sống mình đã từng có thành công đó rồi, mà cái nguyên nhân đó là do cái gì. Tại vì mình phải ôm cố tri tân đúng không? Trong cuộc đời mình phải có cái gì tự hào, đồng thời mình cũng phải rút kinh nghiệm cái gì mình đang thất bại và mình phải tìm cái nguyên nhân của nó đúng không? Rồi cảm ơn quý anh chị. Rồi quyết định thay đổi bản thân, rồi quyết định thoát nghèo. Ok, tuyệt vời. Rồi với cái khát vọng đó chắc chắn là quý anh chị sẽ đạt được thôi, vì khát vọng nó quyết định, thái độ mình quyết định mà. Rồi nha, rồi tôi tiếp tục, mình không còn bao nhiêu rồi. Rồi cái kế tiếp là gì trong năm 2022 này? Nếu mình muốn thành công và hạnh phúc theo luật nhân quả, nếu mình cười nhiều, khoa học chứng minh này nha, ông ai tôi nói mình cười nhiều sức khỏe mình tốt, đúng hay sai? Đúng không? Mình cười với người khác nhiều thì mình có nhiều bạn, đúng không? Mình tươi cười, mình không có cằn nhằn, mình có phàn nàn, mình gì thì người ta thích mình, đúng hay sai? Mình đang nói 2022 muốn thành công đó mà. Luật nhân quả, ứng dụng nhân quả thì mình hãy tươi cười nhiều lên. Hồi nãy tôi nói rồi, cười gấp 3 lần, đúng không? Sức khỏe mình sẽ tăng lên. Ta có video clip cái người lo lắng cái ruột mình trong bao tử nó mỗi là mình nóng giận nó xuất huyết bao tử, tôi không có kịp làm cái đó, tôi gửi cho nó có cái clip ở bên y khoa tôi đã từng xem rồi. Khi mình nóng giận lên thì bao tử mình nó xuất huyết bao tử, xuất máu gọi là gì? Xuất huyết nội đó là sự thật đó. Về y khoa đó nó cũng đã chứng minh rồi, huống chi là nói về tâm lý. Nếu mình tươi cười, mình lạc quan, mình tươi cười với mọi người mình cũng vui, mà mình vui người ta vui, cái tự nhiên về nhà mình cũng vui, đúng không? Chứ không có gây gổ trong gia đình, đúng không? Rồi đó. Còn nữa, không chỉ trích chê bai. Tức là đây là chúng ta đang bàn những giải pháp, đúng không? Ứng dụng luật nhân quả trong 2022 này để chúng ta có cuộc sống hạnh phúc và thành công hơn năm 2021. Thì mình đừng có bao giờ chỉ trích chê bai ai hết. Nó như quả bóng mình ném mạnh chừng nào thì nó dội vào mình chừng đó. Mình chỉ trích người ta thì người ta ghét mình chừng đó, dễ hiểu. Mà càng khó ưa thì người ta sẽ xa lánh, đúng không? Rồi chỉ trích chê bai khác sinh ra thù oán là không ai thích làm bạn mình hết. Rồi lòng biết ơn, cái này nói nhiều đúng không, mà chúng ta có thực hành không? Mà tại sao lòng biết ơn ta? Bởi vì quý anh chị ơi, tôi có nhiều bạn bè, bản thân của tôi nữa, có khi một ngày nào đó mình ngủ xong thức dậy mình không có thức, mà nó không còn thở nữa, đúng không? Cách đây mấy ngày một học sinh ở trường Lê Quý Đôn, ở trường ở quận 7 này ngủ rồi xong luôn á, học sinh đó, lớp 10 đó. Tại vì không biết được đâu. Nếu mình còn thở, nếu sáng dậy mình còn thở, việc đầu tiên hãy cảm ơn Thượng Đế đi. Quý vị có tin hay không tin không sao hết, mình cứ tin ở trên đi, cảm ơn trước tại vì mình còn thở. Bởi vì thứ hai mình phải cảm ơn mình cảm ơn bởi vì Thượng Đế đã ban cho mình giữ cho gia đình mình con cái bạn bè mình bình an. Trời ơi, cái năm qua 2 năm qua dịch Covid này biết đó mà, Việt Nam mình 70 mấy ngàn người rồi. Hiện nay dịch Covid đang quay lại đó nha. Hơi cẩn thận cái này đã có đó, mấy ngàn mấy chục ngàn đó. Mình cũng phải cảm ơn người thân bạn bè mình nữa. Tại sao mình phải cảm ơn ta? Luật nhân quả có điều gì liên quan này phải cảm ơn không? Có. Tại trong lòng mình mới cảm ơn người ta thì trong lòng mình nó toát ra lòng biết ơn đó, đúng không? Thì mình truyền cái năng lượng đó cho người kia. Luật nhân quả và lực hấp dẫn nó chỗ này giống nhau, đúng không? Bởi vì nếu mình thành công thì đã có bạn bè giúp đỡ mình, chắc chắn. Ở cuộc đời này đâu có gì là tự làm đâu, cũng phải có nhờ bạn mình giúp đỡ, giới thiệu, chia sẻ, hay là giúp đỡ, có thể là giúp đỡ cho mình là thời gian, chia sẻ và dành thời gian chia sẻ cho mình kiến thức, hay là trợ giúp về tài chính. Không phải tài chính thì rất nhiều việc, đúng không? Giúp đỡ mình nhiều dạng lắm. Rồi mình cầu chưa đâu, mình còn phải cầu nguyện ơn trên đó, ban ơn cho cái người đó mà giúp đỡ mình đó. Chị thấy không?
Nếu mình có tinh thần này thì trong người mình tràn đầy tình yêu thương. Mà mình tràn đầy tình yêu thương á, thì luôn luôn mình sẽ thành công. Tại mình đi đâu tới đâu cũng tràn đầy tình yêu thương. Người ta nhìn mình, ta thích mình. Người ta nhìn mình, ta muốn giao tiếp với mình. Người ta nhìn mình, ta thích muốn kinh doanh với mình. Người ta nhìn mình, ta thích đồng hành với mình. Người ta không muốn đồng hành với người ích kỷ. Người ta không muốn đồng hành với người chỉ biết mình mà không biết người khác. Người ta không muốn đồng hành với người mà không có cho đi. Đó là quy luật nhân quả mà. Cho nên là đúng rồi. Rồi bây giờ quý anh chị có thể suy nghĩ trong vòng 30 giây. Mình suy nghĩ điều tích cực đó, thấy không? Mình truyền tiếng là cho 3 người bạn yêu thương nhất của mình đi. Đúng không? Lực hấp dẫn mà cũng là lực nhân quả. Đúng không? Mình mong ơn trên giúp đỡ cho họ để có sức khỏe giàu có hạnh phúc. Tức là mình không nhận. Ở đây là không phải cầu nguyện cho mình nha. Mình chỉ có tin hay không tin tín ngưỡng không sao cả, mình cứ cầu nguyện thôi mà. Mình cầu nguyện trên sao ban phước cho cái người bạn mình á. Mấy lâu nay mình hay nghe nó mình cầu nguyện cho mình, đúng không? Nhưng mà giờ không phải cái này nè, mình cầu nguyện cho người bạn của mình. Đó là cái tư duy mới đó. Cho nên mình càng biết ơn những gì mình đang có thì mình sẽ có nhiều thứ mình để mà biết ơn. Chứ là cho đi á, thì mình sẽ nhận được nhiều ơn nữa. Ai không muốn nhận ơn phước, đúng không ạ? Chúng ta hay cầu nguyện cho mình thôi. Bây giờ mình thay đổi, mình cầu nguyện cho người khác. Rồi còn nữa, mình suy nghĩ thêm mình muốn gì trong cuộc đời này thì mình làm điều đó với người khác đi. Năm 2022 này với luật nhân quả, đúng không? Thì bây giờ mình nghĩ là mình muốn người ta thương mình, người ta muốn kết bạn mình thì mình chủ động kết bạn với người ta. Mình muốn mình được học kiến thức nhiều thì mình cho đi, mình chỉ người ta. Bởi vì có nhiều thứ mình biết mà người ta không biết. Ủa đúng hay sai ta? Đúng không ạ? Đúng không? Quý anh chị để ý đi, tôi khi chia sẻ với anh chị luôn luôn tôi nói tràn đầy tình yêu thương. Vì trong lòng của tôi là tràn đầy tình yêu thương, từ trước đến nay cũng vậy. Tôi cho nhiều hơn, thậm chí tôi giúp đỡ rất nhiều người mà tôi chưa nhận gì cả. Tôi cũng không sao. Tại tôi biết rằng tôi sẽ nhận ở chợ khác, ở nơi khác. Thượng đế sẽ ban cho tôi chỗ khác, không phải là người đó. Mặc dù tôi giúp người đó bây giờ cũng không giúp tôi cũng không sao. Nhưng mà tôi rất là vui, bởi vì tôi không làm gì sai trái đó người đó, nhưng mà tôi là giúp người đó, đúng không? 1 năm, 2 năm, 3 năm sau, một ngày nào đó người đó sẽ hiểu, đúng không? Cho nên gì nè, muốn gì tốt gì cho đẹp mình thì hãy làm điều tốt cho người khác trước rồi ngăn gạt. Đơn giản thì cái này Dale Carnegie, cái ông này nói rất là hay. Cuốn sách này nó nổi tiếng đã 50 năm rồi, bây giờ đang tiếp tục, đúng không? Mà Maxwell đã viết lại một cuốn 25 đắc nhân tâm trong thời đại công nghiệp 4.0 ứng cực hay, bằng cách là viết bài trên mạng, rất là hay. Rồi, thay đổi tư duy, đúng không? Thất bại thì có nguyên nhân, thành công thì do phương pháp. Vậy thì nếu mình thất bại thì hãy tìm nguyên nhân. Nhớ nha, nếu mình không đi tìm nguyên nhân thì mình sẽ không khắc phục được đâu. Lực nhân quả mà, mình mới học tới đây đầy đủ rồi, đúng không? Khi thất bại hãy tìm nguyên nhân. Như vậy thì thay đổi phương pháp với hoàn cảnh mới, cơ hội mới. Hoàn cảnh mới là gì? Tự mình phải hiểu. Hoàn cảnh mới thế kỷ 21 này là thế kỷ gì? Cái bài đó tôi chia sẻ hồi ngày hôm kia về học công nghiệp 4.0 là tôi đã phân tích thị trường, phân tích xã hội thế kỷ 21 cực kỳ rõ, đúng không? Hoàn cảnh mới, cơ hội mới rồi. Mình phải thay đổi, còn mình không thay đổi là quyền của mình. Rồi, ok. Rồi, thay đổi tư duy nè. Cái con người cũ mình á, hoặc là đa số đó, đúng không? Nói mà không làm. Người ta gọi là no action talk only. Người ta gọi là anh trường phái NATO, hay gặp nhau mấy người mà biết rồi hỏi mày thuộc trường phái nào mày? Trường phái NATO phải không? Tao biết, tao thấy mày nói mà đâu có làm. Trường phái NATO là chiếm đa số 90% xã hội, thường hay nói mà không có làm. Nó nói vậy thôi chứ mà không có làm. Còn bây giờ muốn thành công và hạnh phúc trong thế kỷ 21 này, đặc biệt 2022 với luật nhân quả thì làm ngược lại, hãy làm trước rồi học sau, đúng chưa? Làm đại nó đi. Cứ sợ thất bại hoài thì không bao giờ có kinh nghiệm cả. Gọi là APTA, mà APTA viết tắt từ gì? Action first, try after, đúng không? Còn kia là no action, try only. Hai cái khác nhau. Tư duy tích cực, cái tư duy thụ động. Mình chọn cái nào là quyền của mình. Hôm chuyện của tôi là chia sẻ những điều hay lẽ phải để giúp quý anh chị mình thay đổi bản thân mình, mà thay đổi bản thân mình thì thay đổi cuộc sống. Rồi, xây dựng tư duy tích cực, đúng không? Rồi, cái này mình nói rồi. Tập trung gì mình muốn thôi, đừng suy nghĩ cái khác nữa, cho nên đừng nghĩ gì mình không có, đúng không? Rồi, cái này cũng quan trọng. Luật hấp dẫn đã nói rồi, nếu mình còn tin ở mình thì người khác phải tin mình, đúng không? Nhân quả mà.
cái cách anh chia sẻ, anh không tự tin với cái cơ hội này mà anh chia sẻ cho tôi, sao tôi tin được? Tôi nghe anh nói xong tôi đã thấy anh không có tin bản thân anh rồi, anh còn không tin vào cái điều anh nói thì sao tôi tin được? Nhân quả trong con người mình không có tin, mình chưa có đủ, tại mình không có rèn luyện, mình không có tin đây là cơ hội thì mình chia sẻ người khác người ta nhìn biết liền à. Còn khi mà mình tự tin mình chia sẻ ta thấy ok liền, đúng không? Rồi cho nên là tóm lại tóm tắt nha, rồi chúng ta sẽ tóm tắt kết luận, tóm tắt cái buổi ngày hôm nay. Nếu gieo thì sẽ gặt, đúng không? Thay đổi làm mới tâm trí, học và làm những điều chưa từng làm để có những gì chưa từng có. Nếu không bạn sẽ chỉ có những gì đang có, đúng không nào? Mình đang có rồi, bây giờ mình muốn có cái khác thì luật nhân quả buộc mình phải làm những gì mình chưa làm. Tại những gì mình đã làm là mình biết rồi mà đâu có kết quả đâu, thì mình phải làm gì mình chưa từng làm kia thì mới có cái khác được, đúng không? Đó, luật nhân quả mà, nhân nào quả đó, nhân cũ thì quả cũ, mà nhân mới thì quả mới, đúng không? Rồi ứng dụng hôm nay, đừng chờ đợi một cơ hội cho những điều bạn muốn thực hiện, hãy bắt đầu ngay bây giờ tạo ra cơ hội cho chính mình đi, đúng không? Đừng có chờ nữa, đúng không? Ok, rồi chúc quý anh chị như vậy là năm mới này 2022 này, đúng không, tôi gọi là năm yêu thương và chia sẻ. Quý anh chị sẽ luôn tràn đầy năng lượng, làm tươi mới bản thân mình, có sự đột phá, đúng không? Trong tư duy luôn tràn đầy tình yêu thương và nụ cười, xây dựng một thái độ tích cực, quản trị cảm xúc, ám thị mình, đúng không, để mình đi vào tiềm thức, đúng không? Tiềm thức là tự động đó, và thực hiện thành công mục tiêu kế hoạch trong năm 2022. Đó là chúc của tôi và cũng là cái kết luận trong buổi ngày hôm nay. Rồi quý anh chị hãy comment vào ô chat cái điều mà các anh chị khám phá mới, một điều cũng được, cũng sao, thấy không? Mà anh chị phát hiện mới, trước giờ mình nghe rồi, bây giờ mình nghe là thấy hơi, thì mình ghi vào ô chat, đúng không? Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác và theo dõi. Cho tới giờ phút này vẫn còn 173 người, 10 giờ rồi đó, 10 giờ vẫn còn 173 quý anh chị, tức là với anh chị khát khao thành công. Những lời chúc của tôi vừa rồi tôi tin là nếu các anh chị hành động sẽ thành công. Rồi anh chị cảm thấy cái gì hay không, mình ghi vô cái gì mình phát hiện mới á. Sau khi 2 giờ đồng hồ mình nghe con, mình thấy có học cái gì mới không? Nếu mà học bị ra mục tiêu của tôi mà giúp quý anh chị học được điều mới đúng không nè? Mà nếu mà anh chị không học điều mới thì tôi buồn quá, tức là những điều tôi chia sẻ nó cũ quá, nó cũ đến đâu mọi người không thấy gì mới hết. Năm mới sao mà nghe không thấy gì mới hết. Rồi ok, rồi rất cảm ơn quý anh chị tương tác rất là tích cực. Tôi cũng hy vọng là những điều chia sẻ của tôi sẽ giúp quý anh chị tự trang bị cho mình một cái hành trang, đúng không? 2022 này đột phá để cuối năm chúng ta gặp lại, chúng ta khoe, đúng không? Chúng ta lên một level mới. Cuộc sống mình tốt hơn, tài chính tốt hơn, đội nhóm mình phát triển gấp đôi gấp 3 gì đó, đúng không? Và đặc biệt gia đình mình vui vẻ hơn. Vì cuối cùng gia đình vui vẻ hơn, mình cũng có cái gì mới nữa, đúng không? Thì đó là ước nguyện của tôi, mà tôi cũng nghĩ rằng đó là mong ước của tất cả quý anh chị. Rồi rất cảm ơn nha. Dạ, cảm ơn thầy ạ. Em cũng kính chúc thầy và gia đình thật nhiều sức khỏe, chúc thầy luôn thật nhiều năng lượng để truyền tải những kiến thức thật là bổ ích cho chúng em và mọi người ạ. Và sau bài học ngày hôm nay của thầy Đăng Quang thì các cô bác anh chị đã biết chưa, mình đừng chờ đợi một cơ hội cho những điều bạn đang mong muốn thực hiện. Hãy bắt đầu từ bây giờ và tạo ra những cơ hội cho riêng mình ạ. Chắc các cô bác anh chị, tối nay mình phải viết ngay ra những mục tiêu của mình trong năm nay đi ạ. Và chúng ta bắt đầu hành động. Vâng ạ, trên khung chat có rất nhiều những phản hồi. Rồi, rất cảm ơn. Tôi cũng cảm ơn tinh thần học hỏi, sự tương tác rất là tốt của cộng đồng của chúng ta. Nếu chúng ta học vào tinh thần này thì không có cái thành công, nó chỉ vấn đề thời gian thôi. Vì cái nhân mình đang gieo mà. Mình đang học tốt thì không có lý do nào kết quả nó không tốt được cả. Rất cảm ơn một lần nữa. Cảm ơn anh Hổ, anh Hổ và anh Sơn, và đặc biệt là MC và DJ, các quân đi sức khỏe khích lệ tôi trong thời gian qua, đúng không? Rồi để mà tôi có cái sự chuẩn bị tốt hơn để mà chia sẻ những cái điều mà quý anh chị đang cần.
Xin hết ạ. Dạ, em xin một lần Chúc nữa mọi cảm người ơn thầy rất Đăng là Quan ạ. tuyệt vời. Xin cảm ơn 158 điểm cầu các cô bác anh chị vẫn còn đang hiện diện trước màn hình ạ. Vâng ạ. Và các cô bác anh chị, chúng ta có thấy bài chia sẻ hôm nay rất tuyệt vời không ạ? Vâng ạ, nếu tuyệt vời xin các cô bác anh chị hãy cho một tràng pháo tim ạ. Trên khung chat ạ, để cảm ơn thầy Đăng Quan ạ. Vâng ạ, có rất nhiều trái tim ở trên màn hình. Vâng ạ, một lần nữa tôi xin cảm ơn tất cả các cô bác anh chị, cảm ơn thầy Đăng Quan, cảm ơn ban tổ chức DZ ạ. Vâng ạ, và thời gian bây giờ cũng không còn sớm nữa. Tôi xin chúc thầy Đăng Quan 150 điểm cầu. Cảm ơn bạn đã xem video, luật nhân quả và ứng dụng của tôi. Hy vọng bạn đã có giây phút thư giãn và bổ ích sau khi xem video của tôi. Bạn hãy like video và chia sẻ để nhiều người biết đến video giá trị này nhé. Bạn hãy bấm đăng ký kênh và nhấn vào hình quả chuông để nhận video giá trị và bổ ích tiếp theo của kênh Quang Nguyễn Trainer nhé. Cảm ơn bạn rất nhiều. Chúc bạn vạn điều tốt lành.